Xin kính chào quý vị khán thính giả. Trần Bình xin gửi đến quý vị khán thính giả 1200 câu ca dao dân ca về tình cảm gia đình. Xin mời quý vị khán thính giả cùng lắng nghe. A Man núi ngất tầng cao, ngó về chợ dã nao nao cam tràng. Núi ngăn sao thấy được nàng, nhớ ai mặt võ mày vàng nhớ ai. Ai ăn cau cưới thì đền, tuổi tôi còn bé chưa nên lấy chồng. Ai đi đâu đấy hỡi ai, hay là chúc đã nhớ mai đi tìm. Ai đi muôn dặm non sông, để ai chứa chất sầu đong vơi đầy. Anh thương em biết nói mần răng, lấy gió làm quạt, lấy trăng làm đèn. Anh cầm cây viết, anh dứt đường nhân nghĩa. Em cầm cây kim, em thêu chữ ân tình. Chữ ân tình anh nghe cũng phải, đường nhân nghĩa anh nắm cũng vừa. Hòn núi Liên Sơn cây chặt cây chừa, anh thương em có kẻ đón ngừa. Thế gian anh đi làm mướn nuôi ai, cho áo anh rách, cho vai anh mòn. Anh đi làm mướn nuôi con, áo rách mặc áo, vai mòn mặc vai. Anh về em những trông theo, trông cho khuất núi qua đèo mới thôi. Bởi thương nên dạ mới trông, không thương em đã lấy chồng còn chi. Ai lên nhắn gửi lời lên, lời chung thăm thầy mẹ, lời riêng thăm chàng. Ai bày luật lệ làm chi, để đôi con gì chẳng lấy được nhau. Ai về nhắn hỏi cô ba, năm nay 18 hay là đôi mươi, để ta so tuổi hai người, thử xem có được tốt đôi chăng là. Anh đã có vợ con riêng, như bông hoa giềng nửa đắng nửa cay. Anh đã có vợ cầm tay, anh còn tơ tưởng chốn này làm chi. Anh thương em dầm nắng dãi mưa, cơm đùm cơm gói sớm trưa nhọc lòng. Anh về để quạt lại đây, mở ra xếp lại cho khuây cơm sầu. Anh thương em răng nỏ muốn thương, sợ lòng bác mẹ như rương hóa rồi. Anh về đi ngủ kẻo khuya, xấu chuông cá chẳng vào đìa anh đâu. Xấu chuông tốt cá em ơi, tốt chuông mà nỏ có nơi cá nằm. Anh xích lại đây, anh dịch lại đây, chiếu hoa anh giải, ghế mây anh ngồi. Anh xích lại rồi, anh dịch lại rồi, chiếu hoa em giải, ghế ngồi anh đâu. Anh nói em cũng nghe anh, bát cơm đã lỡ chan canh mất rồi. Nuốt vào khổ lắm anh ơi, nhả ra thì để tội trời ai mang. Ai đưa em đến chốn này, bên kia thì núi, bên này thì sông. Ai ơi, ai có biết không, chăn loan còn đợi, gối phong còn chờ. Ai về đằng ấy hôm nay, gửi dăm cái nhớ, gửi vài cái thương, gửi cho đến chiếu đến giường, gửi cho đến tận quê hương chàng nằm. Vắng chàng em vẫn hỏi thăm, nơi ăn đã vậy, nơi nằm thì sao. Ai đem con sáo sang sông, để cho con sáo sổ lồng nó bay. Ăn cơm cũng thấy nghẹn, uống nước cũng thấy nghẹn, nghe lời em hẹn ra bãi đứng trông, biển xanh bát ngát, nhìn không thấy người. Ai làm cho bướm lìa hoa, cho chim xanh nỡ bay qua vườn hồng. Ai đi muôn dặm non sông, để ai chất chứa sầu đong vơi đầy. Ai xin anh lấy được mình, để anh vun sới ruộng tình cho xanh. Ai xin mình lấy được anh, bỏ công bác mẹ sinh thành ra em. Ai về em gửi bức tranh, tô con chim sáo đậu cành lan chi. Ai làm nên phước phân ly, cám công mưa nắng kẻ đi người về. Ai về ai ở lại đây, chiều hôm vắng vẻ sớm mai lạnh lùng. Lạnh lùng ai đắp áo cho, nghe lời ai dỗ vầy vò áo đi. Anh về đếm hết sao trời, em đây kết tóc ở đời với anh.
Ai về đồng tỉnh Huê cầu, để thương để nhớ, để sầu cho ai? Để sầu cho khách vãng lai, để thương để nhớ, cho ai chịu sầu? Ai chồng ai vợ mặc ai, bao giờ ra bảng ra bài mới hay? Bao giờ tiền cưới trao tay, tiền treo dấp nước mới hay vợ chồng? Ai về cho em về theo, ngó chuông chuông rậm, ngó đèo đèo cao? Ai ơi chớ lấy học trò, dài lưng tốn vải, ăn no lại nằm. Ngày thời cắp sách đi rong, tối về lại giữ đèn trong một mình. Anh ơi em chẳng lấy đâu, anh đừng cạo mặt nhổ râu tốn tiền. Bóng trăng anh tưởng bóng đèn, bóng cây anh ngỡ bóng thuyền em sang. Ai về ai ở mặc ai, ta như dầu đượm thắp hoài năm canh. Ai về tôi gửi buồng cau, buồng trước kính mẹ, buồng sau kính thầy. Ai về tôi gửi đôi giày, phòng khi mưa gió để thầy mẹ đi. Ai làm cho dạ em buồn, cho con bướm lượn chuồn chuồn lụy theo. Ai bưng bầu rượu đến đó phải chịu khó bưng về, em đang ở hầu thầy mẹ cho trọn bề hiếu trung. Anh về để áo lại đây, những khi em nhớ cầm tay đỡ buồn. Anh về xin chớ về luôn, phòng loan trắng úa, gió luồn thâu đêm. Anh về em nọ dám đưa, hai hàng nước mắt như mưa ướt đầm. Anh ra đi cay đắng như gừng, đường xa xôi ngàn dặm, em xin dừng nhớ thương. Anh buồn có chốn thở than, em buồn như ngọn nhang tàn thắp khuya. Nghe lời bạn nói đậm đà, chồng em chẳng phải dứa mà em thương. Anh về em những trông chừng, trông bể bể rộng, trông rừng rừng xanh. Anh đã có vợ con chưa, mà anh ăn nói gió đưa ngọt ngào. Anh còn son, em cũng còn son, ước gì ta được làm con một nhà. Anh đi anh nhớ quê nhà, nhớ canh rau muống, nhớ cà dầm tương, nhớ ai dãi nắng dầm sương, nhớ ai tát nước bên đường hôm nào. Anh đừng tham cái bông quế, bỏ bê cái bông lài, mai sau quế rụng, cái bông lài thơm xa. Anh như táo rụng sân đình, em như gái dở đi rình của chua. Anh về để quạt lại đây, mở ra xếp lại cho khuây cơn buồn. Anh nói với em như dựa chém xuống đá, như dao cắt xuống đất, như mật rót vào tai. Bây trừ anh đã nghe ai, bỏ em giữa chốn thuyền chài dứa chi. Anh đi đường ấy xa xa, để em ôm bóng trong tà năm canh. Nước non một gánh chung tình, nhớ ai ai có nhớ mình hay chăng? Áo sông Hương của chàng vắt mắt, đêm em nằm em đắp lấy hơi. Gửi khăn gửi túi gửi lời, gửi đôi chàng mạng cho người đường xa. Vì mây cho núi nên xa, mây cao mù mịt, núi nhòa xanh xanh. Anh về để áo lại đây, đêm khuya em đắp gió tây lạnh lùng. Anh về đường ấy mấy cung, cho em về cùng thăm mẹ thăm cha. Ấy ai dắt mối tơ mành, cho thuyền quen bến cho anh quen nàng. Tơ tằm đã vấn thì vương, đã chót gian díu thì thương nhau cùng. Anh thương em thì phải đi đêm, té xuống bờ ruộng đất mềm không đau. May đất mềm nên mới không đau, phải chi đất cứng xa nhau phen này. Anh về Bình Định chi lâu, bỏ em ở lại hái dâu một mình. Anh thương em răng nỏ muốn thương, sợ lòng bác mẹ như dương khóa rồi. Áo đen ai nhuộm cho mình, cho duyên mình đậm, cho tình anh thương. Áo đen năm vút viền bâu, bậu về xứ bậu biết đâu mà tìm. Anh em nào phải người xa, cùng chung bác mẹ một nhà cùng thân. Yêu nhau như thể tay chân, anh em hòa thuận
hai thân vui vầy. Anh em cốt nhục đồng bào, kẻ sau người trước phải hầu cho vui. Lọ là ăn thịt, ăn xôi, quý hồ ở nết, tới lui bằng lòng. Anh em trai ở với nhau mãn đại, chị em gái ở với nhau một thời. Dù ai nói ngược nói xuôi, ta đây vẫn giữ đạo trời khăng khăng. Ân cha lành cao như núi Thái, đức mẹ hiền sâu tựa biển khơi. Dù cho dâng trọn một đời, cũng không trả hết ân người sanh ta. Anh đi vắng cửa vắng nhà, giường loan gối quế mẹ già ai nuôi. Cá rô anh chặt bỏ đuôi, tôm càng bắc vỏ anh nuôi mẹ già. Anh về hỏi mẹ cùng thầy, có cho làm rể bên này hay không. Anh về đi ngủ kẻo khuya, xấu chuông cá chẳng vào đìa anh đâu. Anh về em nắm cổ tay, em dặn câu này anh chớ có quên. Đôi ta đã chót lời nguyền, chớ xa xôi mặt mà quên mảng lòng. Anh em ăn ở thuận hòa, chớ điều chênh lệch người ta chê cười. Ăn chanh ngồi gốc cây chanh, khuyên cội, khuyên cành, khuyên lá, khuyên lung. Khuyên cho đấy vợ, đấy chồng, đấy bế con gái, đây bồng con trai. Anh nay con trai thứ ba, mẹ cha muốn hỏi dâu xa quê người. Em nay đẹp nói đẹp cười, lông mày lá liễu đẹp tươi đôi hàng. Trên đầu em quấn khăn ngang, con người óng ả trông càng quen thân. Ước gì ta ở một sân, ăn cơm một chiếu, rửa chân một cầu. Ai có chồng nói chồng đừng sợ, ai có vợ nói vợ đừng ghen. Tới đây hò hát cho quen, dạng ngày ai về nhà nấy, không há dễ ngọn đèn hai tim. Anh về trẻ nứa đan sàng, trẻ tre đan võng cho nàng du con. Cái ngủ mày ngủ cho lâu, mẹ mày đi cấy đồng sâu chưa về. Bắt được con chấm con chê, cầm cổ lôi về cho cái ngủ ăn. Bạc vàng xuống nước còn phai, đêm nằm em nghĩ coi ai bạc tình. Bậu ơi bậu ở đừng về, đường xa mưa nắng câu thề đừng quên. Bây giờ em mới hỏi anh, trầu vàng nhá với cau xanh thế nào. Cau xanh nhá với trầu vàng, tình anh sánh với duyên nàng đẹp đôi. Bồng cho con bú một hồi, mẹ đã hết sữa, con vòi con la. Bấy lâu lên ngọn sông Tần, muốn tìm cá nước phải lần trời mưa. Tiếc công anh đắp đập be bờ, để ai quẩy đó mang lờ đến đơm. Bây giờ mận mới hỏi đào, vườn hồng đã có ai vào hay chưa. Mận hỏi thì đào xin thưa, vườn hồng có lối nhưng chưa ai vào. Biết nhau từ thủa buông thừng, chăm chắp ngàn nối xin đừng quên nhau. Bởi thương nên ốm nên gầy, cơm ăn chẳng đặng gần đầy ba chăng. Ngó lên sao mọc như răng, thấy em có nghĩa mấy chăng cũng chờ. Bởi vì chàng nên chi tiết phải chịu đòn oan, thân phụ già đánh mắng thế gian người ta chê cười. Bốn mùa xuân hạ thu đông, thiếp ngồi dệt vải những trông bóng chàng. Dừa xanh trên bến tam quan, dừa bao nhiêu trái trông chàng bấy nhiêu. Buổi chợ đông con cá hồng anh chê lạt, buổi chợ tan rồi con tép bạc cũng phải mua. Bây giờ chưa tỏ tiêu hao, còn chờ chi đó má đào phôi phai. Bướm xa hoa bướm khô hoa tẻ, liễu xa đào liễu ngẩn đào ngây. Đôi ta tình nặng nghĩa dày, dù xa nhau đi nữa cũng 36.000 ngày mới xa. Bắc thang lên đến tận trời, bắt ông Nguyệt Lão đánh 10 cẳng tay. Đánh thôi lại trói vào cây, hỏi ông Nguyệt Lão đâu dây tơ hồng. Buổi xuân xanh thiếp chẳng gặp chàng, bây giờ năm con bảy cái ra đàng gặp nhau.
bây giờ rồng mới gặp mây, sao rồng chẳng thở với mây vài lời. Bước xuống ruộng sâu lỡ sầu tức dạ, tay ôm bó mạ nước mắt hai hàng. Ai làm lỡ chuyến đò ngang, cho sông cạn nước hai hàng biệt ly. Cất tiếng than hai hàng lụy nhỏ, anh nói thương em rồi lại bỏ em đây. Bao giờ cây chuối có cành, cho sung có nụ, cho hành có hoa. Bao giờ trạch đẻ ngọn đa, sáo đẻ dưới nước thì ta lấy mình. Bao giờ cây cải làm đình, gỗ lim thái ghém thì mình lấy ta. Bắp non sao xác trổ cờ, người thương đứng đó giả lơ không chào. Bắc thang lên hỏi trăng già, phải chăng phận gái mưa xa giữa trời. May ra gặp được giếng khơi, vừa trong vừa mát, lại nơi thanh nhàn. Chẳng may số phận gian nan, lầm than phải chịu, phàn nàn cùng ai. Bạn bè là nghĩa tương chi, sao cho sau trước một bề mới yên. Bầu ơi thương lấy bí cùng, tuy rằng khác giống nhưng chung một dàn. Bờ sông lại lỡ xuống sông, đàn bà mà lấy đàn ông thiệt gì. Bắc thang lên hái ngọn trầu vàng, trầu em cao số muộn màng anh thương. Bắc thang lên hái ngọn trầu hương, đó thương ta một, ta thương đó mười. Biển đông còn lúc đầy vơi, chớ lòng cha mẹ suốt đời tràn dâng. Bốn mùa bông cúc nở xây, để coi trời hiến duyên này về ai. Bây giờ hỏi thiệt anh ba, còn thương như cũ hay là hết thương. Ban ngày rãi nắng, tối lại dầm sương, thân em lao khổ mình có thương hỡi mình. Bao giờ được gặp chàng đây, bỏ công ao ước, bỏ ngày ước ao. Bây giờ đã đến canh ba, khuyên chàng về mộng để gái đào hoa đi nằm. Bước đi ba bước lại ngừng, đôi ta ở vậy cầm chừng đợi nhau. Thương mình nên ốm nên đau, thuốc uống không mạnh biết làm sao ở đời. Bông ngâu rụng xuống cội ngâu, em còn phụ mẫu dám đâu tư tình. Bây giờ được thở được than, bắt con chim đậu bỏ đàn chim bay. Bây giờ anh nắm được tay, anh yêu vì nết, anh say vì tình. Bây giờ tôi mới gặp tình, khác gì Kim Trọng Thanh Minh gặp Kiều. Tiện đây tôi hỏi một điều, dài gương soi đến dấu bèo cho nhau. Từ khi ăn một miếng trầu, miệng ăn môi đỏ, dạ sầu tương tư. Vì người tôi phải viết thư, nhờ con chim nhạn đưa thư cho người. Thư rằng em chửa có ai, trên nghiên dưới mực, giữa cài chữ sen. Bồng bồng con nín con ơi, dưới sông cá lội, trên trời chim bay. Ước gì mẹ có 10 tay, tay kia bắt cá, còn tay này bắn chim. Một tay chốt chỉ luồn kim, một tay đi làm ruộng, một tay tìm hái rau. Một tay ôm ấp con đau, một tay đi vay gạo, một tay cầu cúng ma. Một tay không cửi buồng xa, một tay lo bếp nước, lo cửa nhà nắng mưa. Một tay đi củi muối dưa, còn tay để van lạy, để bâm thưa, đỡ đòn. Tay nào để giữ lấy con, tay nào lau nước mắt, mẹ vẫn còn thiếu tay. Bồng bồng con ngủ con say, dưới sông cá vẫn lội, chim vẫn bay trên trời. Buồn trông tranh trách sao mai, sao ơi sao hỡi, nhớ ai sao mờ. Bướm vàng đậu đọt mù u, lấy chồng càng sớm, tiếng ru càng buồn. Bấy lâu vắng tiếng khát khao, bây giờ gặp mặt hát trao lời vàng. Heo may lúa tốt đồng làng, nhân duyên là chuyện của nàng với anh. Có lòng têm miếng trầu xanh, chờ chi hương bưởi hương chanh đầu mùa. Chờ chi cơn nắng cơn mưa, năng đi năng lại chẳng thưa câu chào. Biết nhau làm chi cho thiếp thương chàng nhớ, hay như hồi xưa kia thiếp chớ chàng đừng. Đặt mình xuống chiếu, chiếu chẳng dính lưng, bưng bát
cơm để xuống, cứ tưởng trông chừng ai theo. 3 đồng 1 khía cá buôi, cũng mua cho được để nuôi mẹ già. Bao giờ cá chép hóa rồng, đền ơn cha mẹ bế bồng ngày xưa. Cây cao bóng mát không ngồi, anh ra giữa nắng trách trời không dâm. Con dao vàng cắt giải y môn, thiếp tôn đần dại lấy chàng khôn mà nhờ. Không ai ngờ trăng gió mập mờ, giao loan tình phụ thiếp nhờ vào đâu. Vì chàng chẳng tại thiếp đâu, chàng xe chỉ mảnh thiếp khâu sao bền. Canh khuya thắp chút dầu dư, tim loan cháy lụn thiếp sầu tư một mình. Chăn kia nửa đắp nửa hờ, gối kia nửa đợi nửa chờ duyên em. Công em gánh đá tạc bia, công em trò chuyện sớm trưa với chàng. Bây giờ bác mẹ bàn ngang, công em trò chuyện với chàng mất khôn. Ai ngờ chuối trổ mùa đông, biết rằng có chắc hay không mà chờ. Chờ anh chờ ngẩn chờ ngơ, chờ hết mùa mận mùa mơ mùa hồng. Cắm xào em đợi nước trong, nước nguồn chảy xuống còn mong nỗi gì. Cây đa dụng lá đầy đình, bao nhiêu lá dụng thương mình bấy nhiêu. Chàng đến mời chàng vào đây, trầu têm cánh phượng ghế mây chàng ngồi. Chàng đi đâu cho nhọc thân chàng, ở đây hái rau thia khe cạn hơn tìm vàng non cao. Chàng ơi cho thiếp đi cùng, đói no thiếp chịu, lạnh lùng thiếp cam. Chẳng chua cũng thể là chanh, chẳng ngọt cũng thể cam sành chín cây. Muốn cho có đấy có đây, sơn lâm chưa dễ, có một cây nên dừng. Củi than nhem nhuốc với tình, ghi lời vàng đá xin mình chớ quên. Chồng giận thì vợ bớt lời, cơm sôi nhỏ lửa một đời không khê. Chồng em áo rách em thương, chồng người áo gấm sông hương mặc người. Chàng về để áo lại đây, áo thời thiếp mặc gối mây đợi chờ. Trăm năm vách phấn đề thơ, lòng thương ai biết dạ chờ ai hay. Chẳng tham vựa lúa anh đầy, tham 5-3 chữ cho tẩy thế gian. Chàng ơi có thấu hay chăng, 3 năm cách biệt thiếp hằng nhớ thương. Hay chàng đã có đa mang, có the quên lụa, có vàng quên nhau. Cô kia đi đường này với ta, trồng đậu, đậu tốt, trồng cà, cà sai. Cô kia đi đường ấy với ai, trồng bông, bông héo, trồng khoai, khoai hà. Chiếc buồm nho nhỏ, ngọn gió hiu hiu, nay nước thủy triều, mai lại nước rơi. Sông sâu sóng cả em ơi, chờ cho sông lặng, buồm xuôi ta xuôi cùng. Chót đa mang vào kiếp bành bồng, xuống gành lên thác, một lòng ta thương nhau. Chiều chiều chim vịt kêu chiều, bâng khuâng nhớ bạn chín chiều ruột đau. Chiều chiều lại nhớ chiều chiều, nhớ chàng quân tử khăn điều vắt vai. Chiều nay có kẻ thất tình, tựa mai mai ngả, tựa đình đình siêu. Chim chuyển nhành ớt líu lo, sầu ai nên nỗi ốm o gầy mòn. Cô kia có cái duyên thầm, chẳng để trên gánh, chẳng cầm trên tay. Anh kia tháng tháng ngày ngày, chưa gặp mà đã đắm say mất hồn. Chim chuyển bụi ớt, rớt xuống bụi cà, hồi nào gắn bó với ta, bây giờ bội nghĩa đi ra lấy chồng. Chim ham trái chín ăn xa, buồn tình nhớ lại gốc đa muốn về. Chim buồn chim bay về núi, cá buồn cá chuối xuống sông. Người buồn ra ngõ đứng trông, ngõ thì thấy ngõ, người không thấy người. Chim quyên xuống đất tha mồi, thấy em cực khổ, anh đứng ngồi không yên. Chim xanh ăn trái xoài xanh, ăn no tắm mát đậu cành cây đa. Cực tấm lòng em phải nói ra, chờ trăng trăng xế, chờ hoa hoa tàn. Chuối non trổ phải mùa đông, biết rằng có chắc hay không mà chờ. Chửa quen đi lại cho quen, tuy rằng cửa đóng mà then không cài.
con dao vàng dọc lá trầu vàng. Mắt anh liếc, mắt nàng nàng đưa. Có thương thì thương cho chắc, bằng trục chặt thì trục chặt cho luôn. Đừng làm như con thỏ nọ đứng đầu chuông, khi vui giỡn bóng, khi buồn giỡn trăng. Cô kia cắt cỏ một mình, cho anh cắt với chung tình làm đôi. Cô còn cắt nữa hay thôi, cho anh cắt với làm đôi vợ chồng. Cô kia áo trắng lòa xòa, lại đây đập đất trồng cà với anh. Bao giờ cà chín cà xanh, anh cho một quả để dành mớm con. Còn trời còn nước còn non, còn cô bán rượu anh còn say xưa. Cổ tay đã trắng lại tròn, cầm vào mát rượi như hòn tuyết đông. Con gái là con người ta, con dâu mới thiệt mẹ cha mua về. Cởi cái thương trả phắt, cắt cái nhớ cho rồi. Bao nhiêu lời nói những hồi, bỏ vô nồi nấu, sôi rồi bỏ đi. Con ơi cho chọn hiếu trung, thảo ngay một dạ, kẻo luống công mẹ thầy. Con thơ tay ẵm tay bồng, tay dắt mẹ chồng đầu bạc như bông. Chiều chiều ra đứng ngõ sau, trông về quê mẹ ruột đau chín chiều. Cái cò lặn lội bờ ao, phất phơ đôi giải yếm đào gió bay. Em về dục mẹ cùng thầy, cắm xào đợi nước biết ngày nào trong. Cổ yếm em thõng thòng thòng, tay em đeo vòng như bắp chuối non. Em khoe em đẹp em giòn, anh trông nhan sắc em còn kém xuân. Cái cò bay bổng bay lơ, lại đây anh gửi xôi ngô cho nàng. Đem về nàng nấu nàng rang, nàng ăn có dẻo thì nàng lấy anh. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Công cha như núi ngất trời, nghĩa mẹ như nước ngời ngời biển đông. Núi cao biển rộng mênh mông, Cù Lao chín chữ ghi lòng con ơi. Chim trời ai dễ đếm lông, nuôi con ai dễ kể công tháng ngày. Công cha nặng lắm ai ơi, nghĩa mẹ bằng trời chín tháng cưu mang. Miệng du mắt nhỏ hai hàng, nuôi con khôn lớn mẹ càng thêm lo. Chiều chiều ngó ngược ngó xuôi, ngó không thấy mẹ bùi ngùi nhớ thương. Con một mẹ, hoa một chùm, yêu nhau nên phải bọc đùm lấy nhau. Con nay tóc bạc da mồi, nhớ thương cha mẹ trọn đời không nguôi. Công cha nặng lắm ai ơi, nghĩa mẹ bằng trời mang nặng đẻ đau. Cây khô chưa dễ mọc chồi, bác mẹ chưa dễ ở đời với ta. Non xanh bao tuổi mà già, bởi vì xương tuyết hóa ra bạc đầu. Cha mẹ là biển là trời, hiếu tâm đâu dám cãi lời mẹ cha. Chữ trung chữ hiếu chữ hòa, hỏi trong ba chữ thờ cha chữ nào. Chữ trông thì để thờ cha, chữ hiếu thờ mẹ, chữ hòa thờ anh. Chí tâm niệm Phật đêm ngày, cầu cho cha mẹ sống tày non cao. Cầm cần câu cá ngược xuôi, nấu canh rau bợ mà nuôi mẹ già. Cha mẹ bú mớm nâng niu, tội trời đành chịu không yêu bằng chồng. Ai kêu ai hú bên sông, mẹ gọi con dạ có chồng phải theo. Chiều chiều ra đứng ngõ sau, ngó về quê mẹ ruột đau chín chiều. Ngó lên nuột lạt mái nhà, bao nhiêu nuột lạt nhớ ông bà bấy nhiêu. Cò bay xuống vũng Châu Đầm, lấy rơm làm tổ cho con cò nằm. Có vàng vàng chẳng hay phô, có con nói trầm trồ mẹ nghe. Có cha có mẹ thì hơn, không cha không mẹ như đờn đứt dây. Con ho lòng mẹ tan tành, con sốt lòng mẹ như bình nước sôi. Chỉ ngũ sắc xanh đỏ tím vàng, bùa yêu ăn phải dạ càng ngẩn ngơ.
biết rằng đâu trong đục mà chờ. Hoa xuân mất tuyết, dễ mong chờ cậy ai. Cá chẳng ăn câu thiệt là cá dại, câu anh cầm, câu ngãi câu nhơn. Công cha nghĩa mẹ cao dày, cưu mang trứng nước những ngày còn thơ. Nuôi con khó nhọc đến giờ, trưởng thành con phải biết thờ hai thân. Thức khuya dậy sớm chuyên cần, quạt nồng ấp lạnh giữ phần đạo con. Cá chuông cá mới ở đìa, thấy em anh mới sớm khuya chốn này. Cớ sao thấy mặt thì thương, hay chăng trời đất vấn vương cho mình. Cá buồn cá lội tung tăng, người buồn người chết đãi đằng cùng ai. Phương đông chưa rạng sao mai, đông hồ chưa cạn lấy ai bạn cùng. Chiếc thuyền kia nói có, chiếc giã nọ nói không, phải chi miếu ở gần sông. Em thề một tiếng, kẻo lòng anh nghi. Trèo mau cho thiếp gặp chàng, hai ta hiệp lại cho thành một đôi. Của rẻ thật là của ôi, lấy phải dâu dại, khốn tôi trăm đường. Chim bay về rú về non, cá kia về vực, anh còn đợi em. Chữ tình cùng với chữ duyên, xin đừng thay áo mà quên lời nguyền. Cô kia khăn trắng tang ai, nhất tang cha mẹ, thứ hai tang chồng. Tang chồng thì dứt khăn đi, tang cha tang mẹ, ta thì tang chung. Cô kia nước lọ cơm niêu, chồng con chẳng có, nằm liều nuôi thân. Chồng con là cái nợ nần, chẳng thà ở vậy, nuôi thân béo mầm. Cái cọc lặn lội bờ sông, muốn lấy vợ đẹp nhưng không có tiền. Giếng trong mà nước hôi phèn, tuy rằng em đẹp nhưng hèn mẹ cha. Cái bống mặc sống ngang chân, lấy chồng kẻ chợ cho gần xem voi. Trèo lên trái núi mà coi, coi ông quản tượng cưỡi voi đánh còng. Chẳng tham nhà ngói bức tranh, trái duyên coi bẵng một gian chuồng gà. Ba gian nhà ra lòa xòa, phải duyên coi tựa chín tòa nhà lim. Có yêu thì nói rằng yêu, chẳng yêu thì nói một điều cho xong. Làm chi dở đục dở trong, lờ đờ nước hến cho lòng tương tư. Chén tình là chén say xưa, nón tình em đội nắng mưa trên đầu. Lược tình em trải trên đầu, gương tình soi mặt lầu lầu sáng trong. Ngồi buồn mà nghĩ đến hình rong, con dao lá trúc cắt lòng đôi ta. Duyên đôi ta thề nguyền từ trước, biết bao giờ ta được cùng nhau. Tương tư mắc phải mối sầu, em đây vẫn giữ lấy màu đợi anh. Chiều chiều én liệng cò bay, khoan khoan nhớ bạn, bạn dày nhớ ai. Bạn dày nhớ củ nhớ khoai, nhớ cam nhớ quýt nhớ xoài cà lăm. Cớ gì nay đợi mai trông, nhạn kia chắp cánh theo rồng lên mây. Trách ai làm nên đó lại xa đây, như con chim phượng xa cây ngô đồng. Chàng về thiếp nhớ đăm đăm, giường trên chiếu dưới ai nằm đêm nay. Chàng về thiếp nhớ lắm thay, giường trên chiếu dưới đêm nay ai nằm. Chàng về để thiếp xin thưa, xin trời lại nắng đừng mưa trơn đường. Có trầu có vỏ không vôi, có chăn có chiếu không người nằm chung. Cớ gì mà nắm giữa đường, nợ chàng không nợ, vay chàng không vay. Em van chớ nắm cổ tay, buông ra em nói lời này thở than. Xin chàng chớ vội nắm ngang, xa xôi cách mấy dặm đàng cũng nên. Tơ hồng chỉ thắm là duyên, bao giờ em thuận thì nên bấy giờ. Cô mình ơi, anh quyết với cô mình, công anh gian díu chẳng có thành thì thôi. Con sông kia bên lở bên bồi, bên lở thì đục, bên bồi thì trong. Con sông kia nước chảy đôi dòng, biết rằng bên đục, bên trong bên nào. Chiều chiều én liệng bờ kênh, ếch kêu giếng lạnh, thắm tình đôi ta.
con gà rừng tốt mã khoe lông, chẳng cho đi chọi nhốt lồng làm chi. Thầy mẹ ơi, con đã đến thì 17, 18 chẳng cho đi lấy chồng. Bây giờ người có con không, thấy chúng thấy bạn cực lòng con thay. Cá về chợ Dĩnh hết mong, em về Đồng Tháp bỏ chồng cho ai. Ghe bầu trở lái về đông, làm thân con gái theo chồng nuôi con. Cây khô đâu dễ đâm chồi, bác mẹ đâu dễ ở đời với ta. Con tằm bối rối vì tơ, anh say vì rượu, em ngẩn ngơ vì tình. Con mẹ có thương mẹ đâu, để cho chàng rể nàng dâu thương cùng. Công anh chăm nghé đã lâu, bây giờ nghé đã thành trâu ai cày. Chiều chiều không cắt mà đau, cách em một phút ruột dầu như dưa. Cây đa lá rụng đầy đình, bao nhiêu lá rụng thương mình bấy nhiêu. Chim quyên xuống suối tha mồi, thấy em lao khổ anh ngồi không yên. Cúc mặc bờ giếng treo leo, đố ai dám trèo hái cúc mà chơi. Cháu cậu mà lấy cháu cô, thóc lúa đầy bồ giống má nhà ta. Chim khôn lựa nhánh lựa cành, gái khôn lựa trốn trai lành gửi thân. Còn duyên như tượng tô vàng, hết duyên như tổ ong tàn ngày mưa. Còn duyên kẻ đón người đưa, hết duyên đi sớm về chưa mặc lòng. Chẳng nên tình trước nghĩa sau, có con ta gả cho nhau thiệt gì. Chớ chê em xấu em đen, em như nước đục đánh phèn lại trong. Chồng người thổi sáo thổi tiêu, chồng em ngồi bếp úp riêu bỏng mồm. Cơm ăn mỗi bữa một lưng, uống nước cầm chừng để dạ thương em. Chừng nào đã nổi vông chìm, muối chua chanh mặn mới tìm được em. Có con phải khổ về con, có chồng phải gánh giang sơn nhà chồng. Cô thương nhớ ai ra ngẩn vào ngơ, đêm quên giấc ngủ ngày mơ trận cưới. Đêm năm canh ngày sáu khắc chàng ơi, chàng cười nửa miệng hiếp tôi nửa lòng. Cười nụ hay là cười tình, cười trăng cười gió hay mình cười ta. Cười nụ hay là cười hoa, cười trăng cười gió hay ta cười mình. Cha mẹ nuôi con biển hồ lai láng, con nuôi cha mẹ con tính tháng tính ngày. Có hát hát bổng hát cao, cho gió lọt vào cho chúng em nghe. Chúng em ngồi võng ngọn tre, gió đưa cút kít chẳng nghe thấy gì. Chờ em nửa tháng ni rồi, ôm đờn bán nguyệt dựa ngồi cung trăng. Có phải lươn mô lươn trườn qua ngọn cỏ, có phải cỏ mô cỏ thẳng cánh cỏ bay. Đôi ta tình mỏng nghĩa dày, có quên nhau chăng nữa, 36.000 ngày mới quên. Công em sinh đẻ cũng 9-10 ngày, giá như đứa sẩy tay, khi đang còn thơ ấu, lúc hãy còn thơ ấu. Con đói mẹ cho bú, con buồn ngủ mẹ du hời. Con voi to sức nghỉn, còn ẩn bóng chưa ra. Chẳng dậm thì thuyền chẳng đi, dậm ra ván nát, thuyền thì long đanh. Đôi ta lên thác xuống gành, em ra đứng mũi cho anh chịu xào. Giạt rào gió kép mưa đơn, tất lòng ghi nhớ công ơn mẫu từ. Dấn mình gánh nước làm thuê, miễn nuôi được mẹ quản gì là thân. Dế kêu cho giải con sầu, mấy lời em nói bạc đầu không quên. Dù ai cho bạc cho vàng, chẳng bằng trông thấy mặt chàng hôm nay. Dù ai cho nhẫn cầm tay, chẳng bằng trông thấy mặt ngay bây giờ. Dứt tình kẻ ở người đi, cũng như Kim Trọng biệt ly Thúy Kiều. Dã chàng xe cát biển đông, biết rằng có lấy nhau không mà chờ. Duyên Loan sánh với ngãi vàng, đẹp đôi loan phượng tiện đường vãng lai. Đôi ta phận đẹp duyên hài, dây tần chỉ tấn
xe rồi còn đâu. Ví dù em có tham giàu thì em đã chẳng còn đâu đến giờ. 3 năm em cũng xin chờ. Dạ anh dạ bưởi dạ bòng, ngoài da xanh lét trong lòng chua le. Dù cho cha đón ngả đình, mẹ ngăn ngả chợ, đôi mình vẫn thương. Dưới vườn dưa lưa thưa trăng sắp, mảnh chắp mảnh rời em lặn lội trong trăng. Lặn lội trong trăng em băng qua cồn cát, sao xác hàng dừa man mác xương xa. Xương xa thì mặc xương xa, chợ xa mùa đến cửa nhà em lo. Tình sâu nghĩa nặng bao giờ cho quên. Đồn rằng anh học đã cao, hỏi chị dâu rớt giếng anh nắm chỗ nào kéo lên. Chị dâu mà rớt xuống giếng, anh tìm miếng để cứu chị lên. Nắm đầu thì sợ tội trời, hai tay nâng đỡ sợ lời thế gian. Nhanh tay liền bắc cái thang, kéo chị dâu một thủa, kẻo chết oan con người. Đa đa đậu nhánh cây đa, chồng gần không lấy em lấy chồng xa. Một mai cha yếu mẹ già, bát cơm ai đỡ, chén trà ai dâng. Đói lòng ăn đọt trà là, nhịn cơm nuôi mẹ, mẹ già yếu răng. Đêm qua ra đứng bờ ao, trông cá cá lặn, trông sao sao mờ. Buồn trông con nhện răng tơ, nhện ơi nhện hỡi, nhện chờ mối ai. Đói lòng ăn trái ổi non, nhịn cơm cho mẹ, cho tròn nghĩa xưa. Đôi ta là nghĩa tao khang, xuống khe bắt ốc lên ngàn hái rau. Đây bát cơm đầy nặng ước mong, mẹ ôi đây ngọc với đây lòng. Đây tình con nặng trong tha thiết, ơn nghĩa sanh thành chưa trả xong. Đôi ta bắt gặp nhau đây, như con bò gầy gặp bãi cỏ hoang. Đầu năm ăn quả thanh yên, cuối năm ăn bưởi cho nên đèo bồng. Vì cam cho quýt đèo bồng, vì em nhan sắc cho lòng nhớ thương. Đêm đêm khêu ngọn đèn loan, nhớ chàng quân tử thở than mấy lời. Mong chàng chẳng thấy chàng ôi, thiếp tôi chằn chọc vội rời chân ra. Nhắc trông lên đã xế tà, đêm khuya khoắt con gà gáy sang canh. Mong anh mà chẳng thấy anh, thiếp tôi buồn bã khêu quanh ngọn đèn. Đêm đêm tưởng giải ngân hà, chuôi sao tinh đẩu đã 3 năm tròn. Đá mòn nhưng dạ chẳng mòn, tàu khê nước chảy vẫn còn trơ trơ. Đôi ta như lửa mới nhen, như trăng mới mọc, như đèn mới khêu. Đợi chờ chúc ở với mai, đợi chờ anh ở với ai chưa chồng. Đêm qua mưa bụi gió bay, gió rung canh bạc, gió lay cành vàng. Em với anh cùng tổng khác làng, nào em có biết ngõ chàng ở đâu. Một thương hai nhớ ba sầu, cơm ăn chả được ăn trầu cầm hơi. Thương chàng lắm lắm chàng ơi, biết đâu thanh vắng mà ngồi thở than. Nhớ chàng như nhớ lạng vàng, khát khao về nết mơ màng về duyên. Nhớ chàng như bút nhớ nghiên, như mực nhớ giấy, như thuyền nhớ sông. Nhớ chàng như vợ nhớ chồng, như chim nhớ tổ, như rồng nhớ mây. Đôi ta thương mãi nhớ lâu, như sông nhớ nước, như nhành dâu nhớ tầm. Đi qua nghiêng nón cúi lưng, anh không chào em không hỏi, vì trưng đông người. Đường đi những lách cùng lau, cha mẹ tham giàu ép uổng duyên con. Duyên con cắc cớ hỡi duyên, cầm gương gương tối, cầm vàng vàng phai. Đôi ta như rắn liêu điêu, nước chảy mặc nước, ta dìu lấy nhau. Đôi ta ăn một quả cau, giấu thầy giấu mẹ, đưa sau bóng đèn. Chưa quen đi lại cho quen, chưa gần đi lại vài phen cho gần. Đường xa thì thật là xa, mượn mình làm mối cho ta một người. Một người 18 đôi mươi, một người vừa đẹp vừa tươi như mình.
đôi ta như ruộng năm sào, cách bờ ở giữa làm sao cho liền. Đôi ta như thể đồng tiền, đồng sấp, đồng ngửa, đồng nghiêng, đồng nằm. Đôi ta như thể con bài, đã quyết thì đánh, đừng nài thấp cao. Đôi ta như đá với dao, năng xiếc, năng sắc, năng trào, năng quen. Đưa dâu thì đưa bằng ghe, đừng đưa bằng bè, ướt áo cô dâu. Đôi ta như ngãi phan trần, khi xa ngàn dặm, khi gần bên đôi. Đôi ta như rượu với men, đang say ngây ngất, ai rèm chớ xa. Đôi ta như lúa đồng đồng, đẹp duyên nhưng chẳng đẹp lòng mẹ cha. Đôi ta như chỉ xe ba, thầy mẹ xe ít, đôi ta xe nhiều. Đêm nằm lưng chẳng tới giường, trông cho mau sáng ra đường gặp em. Đường dài ngựa chạy biệt tăm, người thương có nghĩa trăm năm cũng về. Đèn lưu ly nửa bấc nửa dầu, nửa thương cha mẹ nửa sầu nhân duyên. Đêm khuya thiếp mới hỏi chàng, cau xanh ăn với trầu vàng xứng chăng? Trầu vàng nhá lẫn cau xanh, duyên em sánh với tình anh tuyệt vời. Đói no có vợ có chồng, chia niêu sẻ đấu đau lòng nát gan. Đói no có thiếp có chàng, còn hơn trung đỉnh giàu sang một mình. Đêm qua ra đứng bờ ao, trông cá cá lặn, trông sao sao mờ. Buồn trông con nhện răng tơ, nhện ơi nhện hỡi, nhện chờ mối ai. Buồn trông tranh trách sao mai, sao ơi sao hỡi, nhớ ai sao mờ. Đừng nài lương giáo khác dòng, vốn đều con lạc cháu hồng khi xưa. Đói lòng ăn nửa trái sim, uống lưng bát nước đi tìm người thương. Người thương ơi hỡi người thương, đi đâu mà để buồng hương lạnh lùng. Đôi ta cùng bạn chăn trâu, cùng mặc áo vá nhuộm nâu một hàng. Bao giờ cho gạo bén sang, cho trăng bén gió cho nàng bén anh. Đêm khuya trăng rụng xuống cầu, cảm thương cha mẹ dãi dầu ruột đau. Đêm đêm khấn nguyện Phật trời, cầu cho cha mẹ sống đời với con. Đi đâu mà bỏ mẹ già, gối nghiêng ai sửa, chén trà ai dâng. Đố ai đếm được lá rừng, đố ai đếm được mấy tầng trời cao. Đố ai đếm được vì sao, đố ai đếm được công lao mẫu từ. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Ai còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc, đừng để mẹ buồn lên mắt mẹ nghe không. Đắng cay cũng thể ruột già, ngọt ngào cho lắm cũng là người dưng. Đêm qua trời sáng trăng rằm, anh đi qua cửa em nằm không yên. Mê anh chẳng phải mê tiền, thấy anh lịch sự có duyên dịu dàng. Thấy anh em những mơ màng, tưởng rằng đây đấy phượng hoàng kết đôi. Thấy anh chưa kịp ngỏ lời, ai ngờ anh đã vội rời gót loan. Thiếp tôi mê mẩn canh tàn, chiêm bao như thấy anh chàng ngồi bên. Tỉnh ra lẳng lặng yên nhiên, tương tư bệnh phát liên miên cả ngày. Nghĩ rằng duyên nợ từ đây, xin chàng hãy lại chơi đây chút nào, cho thiếp tỏ thiệt thấp cao. Đôi ta như thể con tằm, cùng ăn một lá, cùng nằm một nong. Đôi ta lấm tấm hoa nhài, chồng đây vợ đấy kém ai trên đời. Muốn cho gần chợ ta chơi, gần sông tắm mát, gần nơi đi về. Đất bụt mà ném chim trời, ông tơ bà nguyệt xe dây xe nhợ nửa vời ra đâu. Cho nên cá chẳng bén câu,
lược chẳng bén đầu, chỉ chẳng bén kim. Thương nhau nên phải đi tìm, nhớ nhung một lúc như chim lạc đàn. Đất Quảng Nam chưa mưa đã thấm, rượu hồng đào chưa nhấm đã say. Đem em ra bỏ xuống gành, kéo neo mà chạy sao đành anh ơi. Đêm nằm ở dưới ánh trăng, thương cha thương mẹ không bằng thương anh. Đêm năm canh nghe con dế thốt, ngày sáu khắc lần đốt ngón tay. Hỡi ai duyên cớ ai bày, duyên trăm năm lại bỏ, nghĩa một ngày lại theo. Đêm qua vật đổi sao rời, tiếc công gắn bó, tiếc lời giao đoan. Đêm qua rót đọi dầu đầy, bấc non chẳng cháy, oan mày dầu ơi. Đêm qua rót đọi dầu vơi, bấc non chẳng cháy, dầu ơi oan mày. Đêm trăng thanh anh mới hỏi nàng, che non đủ lá, đan sàng nên trăng. Đan sàng thiếp cũng xin vâng, che vừa đủ lá, non trăng hỡi chàng. Đi ngang thấy ngọn đèn trong, thấy em nho nhỏ muốn bồng mà du. Đố ai quét sạch lá rừng, để ta khuyên gió, gió đừng rung cây. Rung cây rung cột rung cành, rung sao cho truyền lòng anh với nàng. Đôi ta chẳng đặng sum vầy, khác nào chiếc nhạn lạc bầy kêu xương. Đôi ta như vợ với chồng, chỉ hiềm một nỗi tơ hồng chưa xe. Đạo làm con chớ hững hờ, phải đem hiếu kính mà thờ từ nghiêm. Đạo cương thường khó lắm bạn ơi, chẳng như ong bướm đậu rồi lại bay. Đạo cương thường khá dễ đổi thay, dẫu làm nên võng giá, rủi ăn mày cũng theo nhau. Đứng bên ni đồng ngó bên tê đồng, mênh mông bát ngát. Đứng bên tê đồng ngó bên ni đồng, cũng bát ngát mênh mông. Thân em như chẽn lúa đồng đồng, phất phơ giữa ngọn nắng hồng ban mai. Đưa thư không thấy đưa sang, hay là đã có phượng hoàng thì thôi. Bây giờ ba chốn bốn nơi, chàng ở trên ấy, bỏ tôi chốn này. Đôi ta sang một chuyến đò, trông cho vắng khách, trao cho miếng trầu. Được như lời nói không sai, tháng riêng mua gỗ, để tháng hai đóng giường. Nói rằng nường ở nhà nường, hồn bay thấp thoáng trong buồng nhà anh. Đôi ta nay đội nón chung quai, chung thầy chung mẹ như ai chung tình. Trộ nết ở em sinh, anh muốn chung nơi nương tựa. Ta chung nhà chung cửa, ta chung lợn chung gà, ta chung mắm chung cà, ta chung nồi chung bát. Sốt thì ta chung quạt, rét thì ta chung chăn, chù thuốc chung một khăn, tiếng đồn chung ta chịu. Em về hỏi mẹ cùng cha, có cho em lấy chồng xa hay đừng. Em về kiếm vốn buôn chè, để anh buôn ấm ngồi xề một bên. Chè ngon thì ấm cũng bền, chè thì tiền rưỡi, ấm tiền 40. Em về cắt dạ đánh tranh, chặt tre chẻ lạt cho anh lợp nhà. Sớm trưa còn thuận đôi ta, hỡi ai gác tía lầu hoa một mình. Em về dọn quán bán hàng, để anh là khách đi đàng trú chân. Em về em lại ra ngay, chàng đừng tưởng gió trông mây mà phiền. Em vái ông tơ vài be rượu chát, em cầu bà Nguyệt 5-7 con gà. Xin cho đôi lứa hiệp hòa, rồi sau em xin trả lễ đặng mà đền ơn. Em trông anh như cá trông sao, như lê trông lựu, như đào trông mưa. Trông hàng ngày, hàng tối, hàng trưa, hai hàng nước mắt như mưa tháng 10. Em gặp anh đây trúng chím miệng cười, cơn sầu giải hết mặt em tươi hơn hường.
em toan tát bể cấy cần, em toan đánh trúc trồng sân nhà chàng. Vì đâu duyên phận lỡ làng, để cho cành bạc lá vàng xa nhau. Em về anh mượn khăn tay, gói câu tình nghĩa lâu ngày sợ quên. Em thương nhớ ai ngơ ngẩn bên đầu cầu, lược thưa biếng trải, gương tàu biếng soi. Cái sập đá bỏ vắng em không ngồi, vườn hoa hoang lạnh mặc người vào ra. Em ngồi cửa sổ ngó ra, thấy anh gánh nước xót xa trong lòng. Cớ chi phải đạo vợ chồng, nghiêng vai vô gánh đỡ lòng anh ra. Em thương ai nấp bụi nấp bờ, sớm trông đò ngược, tối chờ đò xuôi. Thuyền anh đậu bến lâu rồi, sao em chưa xuống mà ngồi thuyền anh. Em như cây quế giữa rừng, thơm cho ai biết ngát lừng ai hay. Em như con hạc đầu đình, muốn bay không nhấc nổi mình mà bay. Em là con gái kẻ mơ, em đi bán rượu tình cờ gặp anh. Rượu ngon chẳng quản be sành, áo rách khéo vá hơn lành vụng may. Rượu lạt uống lắm cũng say, áo rách có mụn vá ngay lại lành. Em không kịp ngồi đòn, ghé cái đọi bên lon. Ăn trái cà ba miếng, ăn ba trái cà một miếng. Gặp đây anh hỏi thực nàng, tre non đủ lá đan sàng được chăng? Chàng hỏi thì tiếp xin thưa, tre non đủ lá đan chưa được sàng. Ngoài chợ có thiếu gì giang, mà chàng lại nỡ đan sàng tre non. Đan sàng có gốc tre già, tre non đủ lá được là bao nhiêu. Gặp nhau một chút nên duyên, xin mời bên đó cất lên cùng hò. Ai có chồng nói chồng đừng sợ, ai có vợ nói vợ đừng ghen. Tới đây hò hát cho quen, dạng ngày ai về nhà nấy, không há dễ ngọn đèn hai tim. Gió vàng hiu hắt đêm thanh, đường xa dặm vắng xin anh đừng về. Mảnh trăng đã chót lời thề, làm chi để gánh nặng nề riêng ai. Mình về ta chẳng cho về, ta nắm lấy áo ta để câu thơ. Câu thơ ba chữ rành rành, chữ chung, chữ hiếu, chữ tình là ba. Chữ chung thì để phần cha, chữ hiếu phần mẹ, đôi ta chữ tình. Gan vàng chẳng cắt mà đau, cách em một phút ruột giàu như dưa. Gió sao gió mát sau lưng, bụng sao bụng nhớ người dưng thế này. Giáo lương thì cũng một làng, đồng cùng chúng gánh, đôi đàng cùng đi. Mỗi người mỗi đạo thì tùy, miễn sao có ngãi có nghỉ với nhau. Gặp anh em nở nụ cười, vắng anh em lại giọt rơi giọt đầy. Gió đưa cành cửu lý hương, hai người hai họ mà thương nhau hoài. Gió đưa buồm hạnh rảnh rang, tiếng nhơ tiếp chịu để chàng danh thơm. Gọi đò chẳng thấy đò sang, phải chăng bến cũ phũ phàng khách xưa. Cây đa bậc cũ lở rồi, đò đưa bến khác bạn ngồi chờ ai. Gió đẩy đưa phơ phất ngọn cờ, anh đây lỡ vận tại chờ duyên em. Làm thơ nước mắt nhỏ lem, tương tư sầu muộn vì em có chồng. Dở xem một chuyện phong tình, cho loan nhớ phượng, cho mình nhớ ta. Nhớ nhau nên thất nên gia, nên cửa nên nhà, nên vợ nên con. Chim họa mi réo rắt trên non, ước gì ta được vợ con như người. Giơ tay trao miếng trầu cau, lòng tin trao lại cho nhau ít nhiều. Giả đò mua khế bán tranh, giả đi đòi nợ thăm anh kẻo buồn. Gặp nhau đường vắng thì chào, gặp nhau giữa chợ xôn xao xin đừng. Gặp đây ăn một miếng trầu, mai ra đường cái gặp nhau ta chào. Miếng trầu của chẳng là bao, chỉ mong đông liễu tây đào gần nhau.
gặp nhau giữa quãng đường này. Xóm làng thì vắng, mẹ thầy thì xa, lấy ai định liệu cho ta? Mặt lại nhìn mặt, tay đà cầm tay, gương không có thủy gương mờ, thuyền không có lái lửng lơ giữa dòng. Mong sao nghĩa thủy tình chung, cho thuyền cập bến, gương trong ngàn đời. Gió đưa trăng là trăng đưa gió, trăng lặn rồi gió biết đưa ai. Gió đưa trăng là trăng đưa gió, quạt nọ đưa đèn, đèn có đưa ai. Gặp nàng nắm lấy cổ tay, anh yêu vì nết, anh say vì tình. Thiên hạ lắm kẻ giàu sinh, nhưng duyên chẳng thuận, nhưng tình chẳng ưa. Giờ đây anh nói anh thương, đến khi vắng mặt vấn vương nơi nào. Giả đò bắt ốc hái rau, đi ngang ngõ thấy nhau kẻo buồn. Gần nhà mà chẳng sang chơi, để em hái ngọn mồng tơi bắc cầu. Bắc cầu anh chẳng đi cầu, để tốn công thợ, để sầu lòng em. Gió mùa thu mẹ ru con ngủ, năm canh chày mẹ thức đủ năm canh. Gối mền gối chiếu không êm, gối lụa không mềm bằng gối tay em. Gió thúc cội thung nhánh tùng khua rúc rắc, nhớ cha mẹ già ruột thắt gan teo. Giường dọc mà trải chiếu ngang, chàng ngồi một góc thiếp ngồi một góc. Chàng than thiếp khóc, thiếp khóc chàng than. Khung cửi bắc ngang thoi nàng biếng dệt, em vắng anh một ngày mỏi mệt chân tay. Sáng trăng trải chiếu hai hàng, cho anh đọc sách cho nàng quay tơ. Quay tơ thì giữ mối tơ, dù năm bảy mối cũng chờ mối anh. Giàu 30 tuổi chớ mừng, khó 30 tuổi em đừng chớ lo. Gió mô gió thổi sau lưng, dạ mô dạ nhớ người dưng thế này. Gái thương chồng đương đông buổi chợ, trai thương vợ nắng quái chiều hôm. Giữa đêm ra đứng giữa trời, cầm tờ giấy bạch chờ lời mẹ dân. Gặp nhau anh muốn tỏ tường, xin nàng cho biết quê hương nơi nào. Chàng hỏi em phải nói ra, Bắc Ninh là tỉnh, huyện nhà không sai. Em nay là gái nữ hài, Gia Lâm là huyện chẳng sai đó mà. Kim Sơn tên gọi tổng nhà, Tô Khê là xã chàng mà biết không. Em nay là gái Má Hồng, nhà em xóm lẻ răng vông giao liền. Hai ta hái củi một rừng, bứt dâu một cội xin đừng nghe ai. Hai ta như rượu với nem, đang say ngây ngất ai rèm chớ xa. Khi say một chén cũng say, khi nên tình nghĩa một ngày cũng nên. Hỡi cô thắp dải lưng xanh, ngày ngày thấp thoáng bên mành chờ ai. Trước đường xe ngựa bời bời, bụi hồng mờ mịt ai người mắt xanh. Hai ta chung một chuyến đò, trông cho rảnh khách trao cho miếng trầu. Hôm nay sum họp chúc mai, tình chung một khắc nghĩa dài trăm năm. Hò ơ, bữa nay tỏ dạng hào quang, có lùm cây bạc răng ngang nửa chừng. Quế kia làm bạn với gừng, biết là ong bướm ngó chừng vườn hoa. Hoa thấy hoa tươi tốt mà mơ, sông thấy sông muốn lội, sợ bờ sóng sao. Cá kia còn ở dưới ao, chừng lên ăn sóng, sợ bóng sao nó ngừng. Bữa nay tiết lại gặp xuân, em muốn nhìn người nghĩa, sợ người dưng không nhìn. Hai ta đã đẹp đôi rồi, ai rèm pha chớ đoạn, ai vẽ vời chớ nghe. Hai ta như cặp chim quyên, dầu khô dầu héo cũng truyền lên cây. Khát thời uống nước bóng cây, đói ăn bông cỏ thiếp đây vẫn chờ. Hôm qua dệt cửi thoi vàng, sực nhớ đến chàng cửi lại rừng thoi. Cửi dầu cửi ủi chàng ơi, ngọn đèn sáng tỏ bóng người đằng xa. Em về dệt cửi trên khung,
để anh đọc sách cùng chung một đèn. Vải em bán lấy tiền, em mua lụa liền may áo cho anh. Trong thì lót tím lót xanh, ngoài thêu đôi bướm lượn cành phù dung. Hỡi cô yếm thắm lòa xòa, sao cô không bảo mẹ già nhuộm thâm? Ước gì anh được ở gần, để anh nhuộm hộ thấm nhuần công anh. Hai ta thề thốt giữa đàng, vạch cây khắc chữ hỏi chàng nhớ không. Hôm qua tát nước đầu đình, bỏ quên cái áo trên cành hoa sen. Em được thì cho anh xin, hay là em để làm tin trong nhà. Áo anh sức chỉ đường tà, vợ anh chưa có mẹ già chưa khâu. Áo anh sức chỉ đã lâu, mai mượn cô ấy về khâu cho cùng. Khâu rồi anh sẽ trả công, đến lúc có chồng anh lại giúp cho. Giúp em một thúng xôi vò, một con lợn béo, một vò rượu tăm. Giúp em đôi chiếu em nằm, đôi chăn em đắp, đôi chằm em đeo. Giúp em quan tám tiền treo, quan năm tiền cưới, lại đèo buồng cau. Hai tay bưng đọi chè tàu, vừa đôi thì lấy, ham giàu làm chi. Hỡi cô tát nước bên đàng, sao cô múc ánh trăng vàng đổ đi. Hôm qua sáng trăng tờ mờ, em đi tát nước tình cờ gặp anh. Hai ta là bạn thong dong, như đôi đũa ngọc nằm trong mâm vàng. Bởi chưng thầy mẹ nói ngang, cho nên đũa ngọc mâm vàng xa nhau. Không chồng trông dọc trông ngang, có chồng cứ thẳng một đàng mà đi. Không thương nỏ nói đi đầu, làm chi gian díu giữa cầu mà buông. Cữu ca cữu kịt, em gánh nặng xuống ngàn. Anh có thương em xin đợi, em muôn vàn đội ơn. Kẻ có con có của, không biết nghĩ biết suy, đưa bạc đổ lộn trì, cho thế gian đồn lại, cho miệng đời đồn lại. Kẻ gần nói em dại, kẻ ngái nói em lầm. Em như đứa giả câm, em nhắc môi mủm mỉm, em cười ruồi mủm mỉm. Khăn thương nhớ ai, khăn rơi xuống đất. Khăn thương nhớ ai, khăn vắt trên vai. Khăn thương nhớ ai, khăn chùi nước mắt. Đèn thương nhớ ai, mà đèn không tắt. Mắt thương nhớ ai, mắt ngủ không yên. Đêm qua em những lo phiền, lo vì một nỗi, chưa yên mọi bề. Khôn ngoan nhờ ấm ông cha, làm nên phải đoái tổ tông phụng thờ. Khăn thâm em nhuộm bùn ao, cành sòi chị mất, lúc nào em chẳng được hay. Láng giềng đã tỏ đèn đâu, chờ em ăn dập miếng trầu em sang. Đôi ta cùng ở một làng, cùng chung một ngõ vội vàng chi anh. Em nghe họ nói mong manh, dường như họ biết chúng mình với nhau. Lá này gọi lá xoan đào, tương tư gọi nó thế nào hở em. Lá khoai anh ngỡ lá sen, bóng trăng anh ngỡ bóng đèn anh khêu. Lênh đênh như trước thuyền tình, 12 bến nước biết mình về đâu. Liệu bề thương được thì thương, đừng trao gánh nặng giữa đường tội em. Lòng lại dặn lòng, non mòn biển cạn. Bạn lại dặn bạn, đá nát vàng phai. Bây giờ trúc mọc thành mai, hỡi em ơi chớ nguôi lòng lạt dạ. Nghe ai phỉnh phờ, làm trai nết đủ trăm đường. Trước tiên điều hiếu đạo thường xưa nay. Công cha đức mẹ cho dày, cưu mang trứng nước những ngày ngây thơ. Nuôi con khó nhọc đến giờ, trưởng thành con phải biết thờ hai thân. Thức khuya dậy sớm cho cần, quạt nồng ấp lạnh giữ phần đạo con. Lên non mới biết non cao, nuôi con mới biết công lao mẫu từ.
lên chùa thấy Phật muốn tu, về nhà thấy mẹ công phu chưa đền. Lời kinh vang dậy ngân nga, chạnh lòng nhớ nghĩ mẹ cha sinh thành. Lên non thiếp cũng lên theo, tay vịn chân trèo hái trái nuôi nhau. Lạ thay nết nói nết cười, nết sao lại khiến cho người muốn thương. Làm trai lấy được vợ hiền, như cầm đồng tiền mua được của con. Phận gái lấy được chồng khôn, xem bằng cá vượt vũ môn hóa rồng. Lòng em muốn lấy thợ sơn, một mình một cỗ còn hơn thợ kèn. Lòng em muốn lấy thợ kèn, đám trọng được bánh, đám hèn được xôi. Lời thề trứng có nước non, vàng tan ngọc nát vẫn còn thương nhau. Liệu cơm mà gấp móng ra, liệu cửa liệu nhà em lấy chồng đi. Nhỡ mai quá lứa lỡ thì, cao thì chẳng tới, thấp thì không thông. Lên chùa niệm Phật quy y, xin cho tuổi nớ tuổi ni kết nguyền. Lấy chồng chẳng biết mặt chồng, đêm nằm mơ tưởng nghĩ ông láng giềng. Lấy chồng từ thuở 15, chồng chê tôi bé chẳng nằm cùng tôi. Đến năm 18 đôi mươi, tôi nằm dưới đất chồng lôi lên giường. Một rằng thương, hai rằng thương, có bốn chân giường gãy một còn ba. Lửa nhen vừa mới bén trầm, trách lòng cha mẹ nỡ cầm duyên con. La hồ là hồ khoan, ta trèo cất mái hồ khoan. Thuyền rồng chúa ngự khoan khoan mái trèo, lênh đênh duyên nổi phận bèo. Đã đành khi nước thủy triều đầy vơi, lộ đồ giao viễn ra khơi. Thuyền tình chở một mình tôi nặng gì, chẳng dậm thì thuyền chẳng đi, dậm ra mắc tiếng thị phi với tình. Khách tình lại nhớ thuyền tình, thuyền tình lại nhớ khách tình nợ duyên. Làm chi trong dạ ngập ngừng, đã có nơi đấy thì dừng nơi đây. Thôi đừng bắt cá hai tay, cá thì xuống bể, chim bay về ngàn. Lo đêm rồi lại lo ngày, ở sao hiếu thảo cho tày phận con. Làm người phải biết cương thường, xem trong ngũ đẳng quân vương đứng đầu. Thờ cha kính mẹ trước sau, anh em hòa thuận mới hầu làm nên. Vợ chồng đạo nghĩa cho bền, bạn bè chung thủy dưới trên đoàng hoàng. Lấy chồng thợ mộc sướng sao, mạt cưa giấm bếp vỏ bào nấu cơm. Vỏ bào còn nỏ hơn rơm, mạt cưa giấm bếp còn thơm hơn trầm. Lỗ mũi em 18 gánh lông, chồng yêu chồng bảo dâu rồng trời cho. Đêm nằm thì gáy o o, chồng yêu chồng bảo gáy cho vui nhà. Đi chợ thì hay ăn quà, chồng yêu chồng bảo về nhà đỡ cơm. Trên đầu những rác cùng rơm, chồng yêu chồng bảo hoa thơm rắc đầu. Lưng vốn chỉ có 10 đồng, phần để nuôi chồng, phần để nuôi tôi. Còn thừa mua cái bình vôi, mua xanh, mua chảo, mua nồi nấu ăn. Còn thừa mua nhiễu vấn khăn, mua răm vuông vóc, may chăn cho chồng. Còn thừa mua chiếc thuyền rồng, đem ra cửa bể cho chồng chèo chơi. Để chàng tùy thích thảnh thơi, danh lam thắng cảnh ngược xuôi mặc lòng. Mẹ ơi đừng đánh con hoài, để con bắt ốc hái rau mẹ nhờ. Mẹ ơi đừng đánh con hoài, để con bắt cá hái xoài mẹ ăn. Mang bầu tới quán rượu dâu, say hoa đắm nguyệt quên câu ân tình. Muốn cho sông cạn đất liền, kẻo anh đi lại tốn tiền đò ngang. Mặc ai một dạ hai lòng, em đây thủ tiết loan phòng chờ anh. Mưa từ núi mưa ra, mưa khắp thiên hạ, mưa qua chùa thầy. Đôi ta bắt gặp nhau đây, như con bò gầy gặp bãi cỏ hoang. Đường dài ngựa chạy biệt tăm,
người thương có nghĩa trăm năm cũng về. Mình về tôi cũng theo về, sum vầy, phu phụ, giàu nghèo có nhau. Mình em như cá giữa rào, kẻ chài người lưới biết vào tay ai. Mình em như cây thân dầu, ngoài xanh trong héo giữa sầu tương tư. Mình em như giấy trắng cả tờ, lòng son một mực đợi chờ bút nghiên. Mình về mình bỏ ta đây, như con tơ rối gỡ ngày nào xong. Mẹ ơi đừng gả con xa, chim kêu vượn hú biết nhà mẹ đâu. Chim đa đa đậu nhánh đa, chồng gần không lấy, lấy chồng xa. Một mai cha yếu mẹ già, chén cơm ai xới, kỷ trà ai dâng. Muốn ăn cơm trắng cá kho, trốn cha trốn mẹ xuống đò cùng anh. Mẹ mong gả thiếp về vườn, ăn bông bí luộc, dưa hường nấu canh. Mực văng vô giấy khó chùi, vô vòng chồng vợ sụt sùi sao nên. Mẫu đơn ở cạnh nhà thờ, đôi ta trinh tiết đợi chờ lấy nhau. Mạ úa cấy lúa chóng xanh, nạ lòng chóng đẻ sao anh hững hờ. Mẹ em cấm đoán em chi, để em sắm sửa em đi lấy chồng. Lấy chồng cho đáng tấm chồng, bỏ công trang điểm má hồng răng đen. Mình rằng mình chỉ lấy ta, để ta bán cửa bán nhà ta theo. Còn một cái cối đâm bèo, để ra bán nốt ta theo mình về. Mẹ già anh ở nơi nào, để em tìm vào hầu hạ thay anh. Mình ơi ta hỏi thực mình, còn không hay đã chung tình với ai. Chợ chiều nhiều khế ế tranh, nhiều con gái tốt nên anh chàng giàng. Chàng giang như ếch hai hàng, như chim hai tổ, như nàng hai nơi. Một thương hai nhớ ba trông, tứ trông năm đợi, sáu mong kết nguyền. Một thương hai nhớ ba vì, chín nhớ mười đợi, có khi vuông tròn. Muốn cho biển đẹp như ao, bắc cầu đòn gánh mà trao nhân tình. Miếng trầu ai dọc ai tiêm, miếng cau ai bổ mà mềm dứa ai. Mình về sao được mà về, mặt trăng còn đó lời thề còn đây. Mình về mình nhớ ta trăng, ta về ta nhớ hàm răng mình cười. Năm quan mua lấy miệng cười, mười quan chẳng tiếc, tiếc người răng đen. Răng đen ai nhuộm cho mình, cho răng mình đẹp, cho tình anh say. Mình về ta ngóng ta trông, ta về mình chẳng chút công đoái hoài. Mong sao anh biến ra tầm, em biến ra nóng, ta nằm chung chơi. Khi nào cho hợp hai hơi, ghé tai nói nhỏ những lời thủy chung. Mong người chả thấy người sang, ngày ngày ra đứng cổng làng ngóng trông. Con đường xa tít bên trông, bóng chiều đã xế mà không thấy người. Một mai mai một ngó chừng, ngó chuông chuông dập, ngó rừng rừng xanh. Một cành tre, năm bảy cành tre, đẹp duyên thì lấy, chớ nghe họ hàng. Một đêm là mấy trống canh, ngủ đi thì nhớ, trở mình thì thương. Ruột tằm bối rối tơ vương, như ai để nhớ, để thương trong lòng. Mấy khi rồng gặp mây đây, để rồng than thở với mây vài lời. Nữa mai rồng ngược mây xuôi, biết bao giờ lại nối lời nước non. Mình nói dối ta mình hãy còn son, ta đi qua ngõ thấy con mình bò. Con mình những chấu cùng cho, ta đi xách nước rửa cho con mình. Một mình một bơ thờ, dựa cây cây ngã, dựa bờ bờ siêu. Một mình ấm lạnh cho xong, hai hơi thêm lực, hai lòng thêm lo. Một mình giã gạo giữa trời, cám bay phảng phất, thương người đàng xa. Mình về ta chẳng cho về, ta nắm vạt áo ta để câu thơ. Câu thơ ba chữ rành rành,
chữ trung, chữ hiếu, chữ tình là ba. Chữ trung thì để phần cha, chữ hiếu phần mẹ, đôi ta chữ tình. Một đàn cò trắng bay qua, cho loan nhớ phượng, cho mình nhớ ta. Mình về ta như cà nhớ muối, ta nhớ mình như cuội nhớ trăng. Mình về nhớ ta trăng. Một niềm đợi đợi chờ chờ, dù chàng tóc bạc như tơ cũng đành. Chuồn chuồn mắc phải tơ vương, làm sao cho khỏi nhớ thương ra vào. Một trăng được mấy quệ ngồi, một gương tư mã mấy người soi chung. Một thương tóc bỏ đuôi gà, hai thương ăn nói mặn mà có duyên. Ba thương má lúm đồng tiền, bốn thương răng nhánh hạt huyền kém thua. Năm thương cổ yếm đeo bùa, sáu thương nón thượng quai tua dịu dàng. Bảy thương nết ở khôn ngoan, tám thương ăn nói lại càng thêm xinh. Chín thương cô ở một mình, mười thương con mắt có tình với ai. Muốn sang nhưng ngại vắng thuyền, muốn về bên nhớ nhưng duyên lỡ rồi. Mẹ già ở tấm lều tranh, sớm thăm tối viếng mới đành dạ con. Mẹ già đầu bạc như tơ, lưng đau con đỡ, mắt mờ con nuôi. Muốn cho gần mẹ gần cha, khi vào thúng thóc, khi ra quan tiền. Mẹ già như áng mây trôi, như sương trên cỏ, như lời hát du. Lời hát du vi vu trong gió, sương trên cỏ khó vỡ dễ tan. Mây trôi lãng đãng trên ngàn, gió đưa tan, hợp, hợp, tan nao lòng. Mẹ già ở chốn lều tranh, đói no chẳng biết, rách lành chẳng hay. Mẹ nuôi con bấy lâu rồi, nuôi con khôn lớn thành người mới nghe. Mẹ già như chuối ba hương, như xôi nếp mật, như đường mía lau. Đường mía lau càng lâu càng ngát, cơm nếp mật ngào ngạt hương say. Ba hương lây lất tháng ngày, gió đưa mẹ rụng, con dày mồ côi. Mảnh trăng đã chót lời thề, làm chi để gánh nặng nề riêng ai. Mỗi đêm mỗi thắp đèn trời, cầu cho cha mẹ sống đời với con. Mẹ già như ánh trăng khuya, dịu dàng soi tỏ bước đi con hiền. Mẹ già như chuối ba hương, như xôi nếp một, như đường mía lau. Mẹ em dọn trõng bán hàng, nhặt từng đồng kẽm còn sang nỗi gì. Mẹ còn chẳng biết là may, mẹ mất mới tiếc những ngày làm con. Mẹ còn là cả trời hoa, cha còn là cả một tòa kim cương. Mẹ anh lội bụi lội bờ, sao anh áo lụa quần tơ ngày ngày. Mình về có nhớ ta chăng, ta như lạt buộc khăng khăng nhớ mình. Ta về ta cũng nhớ mình, nhớ yếm mình mặc, nhớ tình mình trao. Miếng trầu ăn ngọt như đường, đã ăn lấy của phải thương lấy người. Một đôi lời nhắn bạn tình ơi, thề non nước giao ước kết đôi. Trăm năm tạc dạ dẫu xa cách, nhưng tình thương chớ phụ thì thôi. Niềm chọn niềm xin đừng sao nhãng, trời kia định nợ ba xanh. Đẹp duyên lành chọn niềm phu phụ, bậc tài dành dầu tiên có tại non bồng. Kết mối tơ hồng ấy thời trông, nghĩa sắp cầm hòa hợp trăm năm. Bởi vì xa cách nhắn nhủ cùng bạn tri ân. Mẹ anh bụng đói thân gầy, sao anh vui thú mâm đầy cỗ cao. Một con sông nước chảy hai dòng, một đèn hai ngọn chàng trông ngọn nào. Chàng trông ngọn thấp hay là ngọn cao, chàng trông ngọn nào chàng chỉ tay lên. Bấy lâu gắn bó thề nguyền, bây giờ lơ lửng như thuyền đứt dây. Mặt răng sánh với mặt trời, sao hôm sánh với sao mai chằng chằng.
Mình về có nhớ ta chăng? Ta như sao mọc chờ răng giữa trời. Mình về mình bỏ ta đây, như con tơ rối gỡ ngày nào xong. Mình về chốn cũ lầu rồng, để trăng đợi gió, để rồng đợi mây. Mình về ta như con một nhà, như áo một mắc, như hoa một chùm. Đôi ta như nước trong chum, như hoa một chùm mới nở trên cây. Bây giờ mình đấy ta đây, biết xe những mấy lần dây cho liền. Một đàn cò trắng bay tung, bên nam bên nữ ta cùng cất lên. Cất lên một tiếng linh đình, cho loan sánh phượng, cho mình sánh ta. Cất lên một tiếng la đà, đàn ông hát trước, đàn bà hát sau. Mẹ em ham nơi chức trọng quyền cao, em ghé thân vào làm mọn như con cá vào giỏ giam. Công chuyện người làm, khó chiều em ăn ở, cơm một ngày ba bữa. Mẹ em không khéo, nọ biết một đôi điều, cảnh chồng ít vợ nhiều, sao mà không hay nghĩ, sao mà không chịu nghĩ. Em ăn mâm nan tráng sĩ, nằm giường ngọc chân say, kế gối phượng mỏ chày, đắp chăn loan mền rách. Đêm em nằm em trách, được chồng riêng tê tổ, chồng chung khổ lắm mẹ ơi. Một mình em với quốc, da dầu rãi ngoài đồng, trời sấm chớp mưa rông, kêu gì hai đổ tượng, kêu gì hai đổ tượng. Ngày đi trúc chửa mọc măng, ngày về trúc đã cao bằng ngọn tre. Ngày đi lúa chửa chia vè, ngày về lúa đã đỏ hoe ngoài đồng. Ngày đi em chửa có chồng, ngày về em đã con bồng con mang. Ngày ngày em đứng em trông, trông non non ngất, trông sông sông dài, trông mây mây kéo ngang trời, trông trăng trăng khuyết, trông người người xa. Năm con ngựa bạch sang sông, năm gian nhà ngói đèn trong đèn ngoài. Đèn yêu ai mà đèn chẳng tắt, ta yêu mình nước mắt nhỏ ra. Ngắm bông sen còn vương tơ óng, cắt dây tình nào có dao đâu. Ngó lên mây bạc trời hồng, thương em hỏi thiệt có chồng hay chưa. Người sao một hẹn thì nên, người sao chín hẹn thì quên cả mười. Ngọn gió đâm ngang nên chàng xa thiếp, duyên nợ tự trời ai quyết xa ta. Nắng mưa thì giếng năng đầy, anh năng đi lại mẹ thầy năng thương. Nói thương mà dạ chẳng thương, đi đâu nỡ bỏ buồng hương lạnh lùng. Nước sông tương vừa trong vừa mát, em ghé thuyền vào đỗ sát thuyền anh. Dừng chèo muốn ngỏ tâm tình, sông bao nhiêu nước thương mình bấy nhiêu. Nguồn ân bể ái hẹn hò, một ngày nên nghĩa chuyến đò nên quen. Công cha nghĩa mẹ thiếp đền, xin chàng đừng có kết duyên chốn nào. Xin đừng đứng thấp trông cao, xin đừng tơ tưởng chốn nao hơn đây. Xin đừng tham gió bỏ mây, tham vườn táo rụng bỏ cây nhãn lồng. Người ta vợ trước con sau, thân anh không vợ như cau không buồng. Cau không buồng ra tuồng cau đực, anh không vợ cực lắm anh ơi. Đêm nằm vuốt bụng thở dài, trời ơi đất hỡi lấy ai đỡ buồn. Nghiêng mình nằm xuống nệm loan, ngủ quên một giấc bạn vàng có đôi. Nhớ ai con mắt lim dim, chân đi thất thểu như con chim tha mồi. Nhớ ai hết đứng lại ngồi, ngày đêm tơ tưởng một người tình nhân. Nhớ ai em những khóc thầm, hai hàng nước mắt đầm đầm như mưa. Nhớ ai ngơ ngẩn ngẩn ngơ, nhớ ai ai nhớ, bây giờ nhớ ai. Nhớ ai bồi hồi, như đứng đống lửa, như ngồi đống than. Nhiễu điều phủ lấy giá hương, người trong một nước phải thương nhau cùng. Nuôi con buôn tảo bán tần,
chỉ mong con lớn nên thân với đời. Những khi trái nắng trở trời, con đau là mẹ đứng ngồi không yên. Chọn đời vất vả triền miên, chăm lo bát gạo đồng tiền nuôi con. Nhớ chàng như vợ nhớ chồng, như chim nhớ tổ, như rồng nhớ mây. Mấy khi rồng gặp mây đây, để rồng than thở với mây vài lời. Nữa mai rồng ngược mây xuôi, biết bao giờ lại nối lời rồng mây. Nỗi về nỗi ở chưa xong, bối rối trong lòng như đánh cờ vây. Nghĩa chàng nhớ mãi chàng ơi, nhớ chàng như nước hồ vơi lại đầy. Nào khi nghèo khổ có ai, bây giờ đặng chiếc thuyền sai phụ thuyền. Có bạc em tình phụ tiền, có nhân ngãi mới em quên anh rồi. Có oản em tình phụ xôi, có cam phụ quýt, có người phụ ta. Có quán tình phụ bóng đa, 3 năm quán đổ, cây đa vẫn còn. Ngày nào em nói em thương, như trầm mà để trong dương chắc rồi. Bây giờ khóa rớt chìa rơi, dương long nắp vỡ bay hơi mùi trầm. Ngọc còn ẩn bóng cây tùng, thuyền quyên đợi khách anh hùng vãng lai. Nguồn ân bể ái hẹn hò, mấy sông cũng lội, mấy đò cũng đi. Gặp em tên họ là chi, ngược thuyền mấy buổi sao nỡ ngoảnh đi chẳng nhìn. Nhác trông thấy bóng anh đi, thấy chân anh bước dạ thì em thương. Nhác trông cái bóng anh đi, cái chân anh bước dạ thì quặn đau. Anh ơi anh bước cho mau, kẻo em trông thấy lại đau đớn lòng. Nhớ ai nhớ mãi thế này, nhớ đêm không ngủ, nhớ ngày quên ăn. Nhớ ai cơm chẳng buồn ăn, hồ bưng lấy bát lại dằn xuống mâm. Nước sông lường ai lắng mà trong, duyên chàng ai tạc cho lòng em say. Người yêu ta để trên cơi, nắp vàng đậy lại để nơi giường thờ. Đêm qua 3-4 lần mơ, chiêm bao thì thấy, dậy sờ thì không. Nước chảy ra thương cha nhớ mẹ, nước chảy vào thương mẹ nhớ cha. Ngó lên mây bạc trời bồng, thương em hỏi thiệt có chồng hay chưa. Chừng nào muối ngọt chanh thanh, em đây mới dám bỏ anh lấy chồng. Ngó hoài ra tận biển đông, thấy mây thấy nước sao không thấy chàng. Ngọc lành ngồi đợi giá cao, kim vàng ngồi đợi lụa đào mới hay. Nghe lời bạn nói đậm đà, chồng con chẳng phải dứa mà thương em. Nửa đêm trăng tắt sao thưa, em mong thầy mẹ ngủ để em đưa anh về. Nhớ ai bồi hồi, như đứng đống lửa, như ngồi đống than. Nhớ cha nhớ mẹ còn có khi nguôi, nhớ chàng bát nước hồ vơi lại đầy. Vắng mặt nhân ngãi một ngày, ngang bằng bác mẹ mang đầy biển đông. Nhớ chàng sáng đứng trông xuôi, chưa đi gió ngược tối ngồi trông ra. Non xanh bao tuổi mà già, bởi vì sương tuyết hóa ra bạc đầu. Năm canh thương bạn cả năm, ruột khô gan héo như tằm rối tơ. Năm canh thở vắn thở dài, gieo mình xuống sạp lại ngồi lên mui. Nhìn sông chỉ thấy sông dài, nhìn non non ngất trông người mù tăm. Non non nước nước khơi chừng, ái ân đôi chữ xin đừng chớ quên. Tình sâu mong trả nghĩa đền, đừng vui chốn khác mà quên chốn này. Nước vơi rồi nước lại đầy, tình kia chưa trả nghĩa này chớ quên. Nước sao nước chảy tràn đồng, tư duyên còn đó chỉ hồng chưa xe. Nỉ non đêm ngắn tình dài, chung quanh gà đã gáy hoài tàn canh. Trách gà vội gáy tàn canh, không lâu tí nữa cho tình thở than. Núi Mộng Sơn cao bao nhiêu trượng, sông Lệ Thủy sâu bấy nhiêu tầm. Dừng thuyền đợi bạn chi âm, non mòn biển cạn quyết không phai lòng. Nước trong nước chảy quanh chùa,
không yêu ta cũng bỏ bùa cho yêu. Nhịp chày giã đó nhặt thưa, đèn le lói sáng lòng ngơ ngẩn buồn. Nước sông Danh vừa trong vừa mát, chuông Quảng Bình nhỏ cát dễ đi. Giang tay ngắt đọt từ bi, cho lòng bên nớ, bên ni kết nguyền. Ngó lên đám bắp chỗ cờ, chuối kia đúng vóc, anh chờ duyên em. Nhớ lời giao hẹn khi chiều, dầu mưa xa, chớp rạch cũng liều mà đi. Những lời mình nói với ta, trăm cây cũng gãy, ngàn hoa cũng sầu. Những lời mình nói với ta, sông sâu hóa cạn, đường xa hóa gần. Nhờ ơn cô bác giúp lời, chị em giúp của, ông trời định đôi. Nghe tin anh có vợ rồi, như ai dội đọt, nước sôi trong lòng. Những là lên miếu xuống nghè, để tôi đánh chúc đánh tre về chồng. Tưởng rằng nên đạo vợ chồng, nào ngờ ngói thế mà không có gì. Nuôi con cho được vuông tròn, mẹ thầy giàu dãi xương mòn gối cong. Nhìn lên nuột lạc mái nhà, bao nhiêu nuột lạc thương bà bấy nhiêu. Những người thắt đáy lưng ong, đã khéo chiều chồng lại khéo nuôi con. Nợ tiền đem trả thì vơi, nợ tình đem trả ai ơi càng đầy. Nuôi con mới biết sự tình, thầm thương cha mẹ nuôi mình khi xưa. Nuôi con chẳng quản chi thân, bên ướt mẹ nằm, bên ráo con lăn. Lấy gì đền nghĩa khó khăn, lên non sắn đá xây lăng phụng thờ. Nhớ ơn chín chữ cù lao, 3 năm bú mớm biết bao thân tình. Nước trong lọc lấy một chum, hoa thơm bẻ lấy một chùm cầm tay. Em ngả vạt áo mà bọc thư này, để đêm quên nhớ, để ngày chớ quên. Đồng hồ thánh thót đôi bên, lòng đây nhớ đấy có quên đâu mà. Yêu cây thì nhớ đến hoa, yêu nhau thì đến tận nhà mà chơi. Nong tầm ao cá nương dâu, đò xưa bến cũ nhớ câu hẹn hò. Ngọc lành ai lại bán giao, chờ người quân tử mà trao ngọc lành. Ngó lên trời thấy cặp cu đang đá, ngó ra ngoài biển thấy cặp cá đang đua. Đi về lập miếu thờ vua, lập trang thờ mẹ, lập chùa thờ cha. Nhác trông thấy bóng một người, răng đen nhưng nhức, miệng cười như hoa. Hai bên còn cả mẹ cha, có ai gánh đỡ hay là còn không? Đấy còn không, đây cũng còn không. Đây chưa có chồng, đấy chửa lấy ai? Nếu mình hiếu với mẹ cha, chắc con cũng hiếu với ta khác gì. Nếu mình ăn ở vô nghì, đừng mong con hiếu làm gì uổng công. Nghĩa mẹ đậm đà 9 tháng cưu mang, bên ướt mẹ nằm, bên ráo con lăn. Biết lấy chi đền đáp khó khăn, hai đứa mình lên non, lấy đá xây lăng phụng thờ. Nắng mưa sương tuyết bấy chày, cho đau lồng cuốc, cho gầy mình ve. Người ở, ở lại ăn trầu, ham nơi phú quý bỏ nhau sao đành. Nhớ ai còn có khi gần, nhớ chàng biết mấy muôn phần cho khuây. Tơ hồng xe mấy lần dây, đố ai gỡ mối sầu này cho ra. Nhác trông thấy thoáng đi qua, lẳng lơ chi mấy cho ta phiền lòng. Vì cam cho quýt đèo bồng, vì em nhan sắc cho lòng anh say. Nhà người ở gần hay ở xa, cách phủ cách huyện hay là cách sông. Xa xôi cách mấy quãng đồng, để em bỏ việc bỏ công đi tìm. Người thử hay là người thương, hay là người thử trăm đường người chê. Nhác trông tấm áo vá vai, thầy mẹ anh vá hay tài vá nên. Nhác trông tấm áo có duyên, miệng cười hoa nở càng nhìn càng ưa. Áo anh em mặc cũng vừa, ông tơ bà nguyệt khéo lừa đôi ta. Nguồn ân bể ái hẹn hò, nước xanh in bóng trăng mờ chung soi.
nhắn cô nhân ngãi đôi lời, sóng to nước cả, khôn lời dòng nhau. Người về chăn chiếu có đôi, để tôi gối chiếc lẻ loi một mình. Nghe đồn cha mẹ anh hiền, cắn cơm không bể, cắn tiền bể hai. Nhớ em nhất nhật một ngày, đêm tơ tưởng dạ, lòng dày nhớ trông. Người về tôi đứng tôi trông, ước gì tôi được khăn hồng trao tay. Ước gì người ở dưới này, tôi về trên ấy như cây với cành. Nắng đâu nắng mãi thế này, nắng suốt cả ngày chẳng thấy bóng râm. Hỡi người thục nữ chi âm, có muốn đứng hát thì cầm lấy ô. Nhớ chàng sáng đứng trông xuôi, trưa ra ngó ngược tối ngồi trông ra. Nước chảy cho bè anh trôi, ai bắt bè anh lại kết nên đôi vợ chồng. Nước lên lắp sắp bờ biển, người ta sang cả em cắm thuyền đợi ai. Nước chảy cho đá trôi nghiêng, anh vui chung thiên hạ em sầu riêng một mình. Nghĩ như thân đàn bà, nắng đến trưa phải chịu, nắng cháy sườn phải chịu. Ở chi hai dạ ba lòng, dạ cam thì ngọt, dạ bồng thì chua. Ở đây lắm kẻ gièm pha, nói vào thì ít, nói ra thì nhiều. Thương anh thương đủ mọi điều, gió quanh em sẽ liệu chiều em che. Ai nói chi chàng chớ có nghe, ông tơ bà nguyệt đã xe ta rồi. Dù ai khuyên đứng dỗ ngồi, thì chàng cũng cứ đãi bôi qua lần. Ở đây quế sánh với hồi, loan sánh với phượng cho đôi sánh nàng. Ở gần sao chẳng sang chơi, để anh kết ngọn mồng tơi bắc cầu. Ở nhà em mới ra đây, gặp chàng quân tử tóc mây rậm rà. Ví chăng em cứ ở nhà, ruột gan bối rối chắc là chàng mong. Phụ mẫu thiếp cũng như phụ mẫu chàng, hai bên phụ mẫu tạc bốn chữ vàng thờ chung. Phượng hoàng lẻ bạn sầu tư, tôi đây lẻ bạn cũng như phượng hoàng. Phận em sao lắm dở dang, cầm tiêu tiêu gãy, cầm đàn đứt dây. Phụ mẫu giàu có la dày, tôi không có bỏ căn nợ này mình lo. Phải chi lên đặng ngọc hoàng, anh coi sổ bộ xem duyên nàng về ai. Qua cầu ngả nón trông cầu, cầu bao nhiêu nhịp dạ sầu bấy nhiêu. Qua đình ngả nón trông đình, đình bao nhiêu ngói thương mình bấy nhiêu. Qua sông em đứng em chờ, qua cầu em đứng ngẩn ngơ vì cầu. Quý hồ thầy mẹ thương yêu, đôi ta trụ đá chung niêu giữa đường. Răng đen nhưng nhức hạt dưa, miệng cười tủm tỉm như chưa có chồng. Chưa chồng anh kiếm chồng cho, chưa con anh kiếm con cho mà bồng. Rượu ngon cái cặn cũng ngon, thương em chẳng luận chồng con mấy đời. Rủ nhau xuống bể mò cua, đem về nấu quả mơ chua trên rừng. Em ơi chua ngọt đã từng, non xanh nước bạc ta đừng quên nhau. Ra về dặn nước thề non, dầu mà sông cạn đá mòn chớ phai. Ra về dặn dứa nghe không, đừng đứng núi nọ mà trông núi này. Dầu tôm nấu với ruột bầu, chồng chan vợ húp gật đầu khen ngon. Ra về em một ngó theo, ruột đứt đi từng đoạn, gan em teo nửa chừng. Ra về nỏ có chi đưa, có đôi câu tình nghĩa nhắn về thưa mẹ thầy. Ra về chín nhớ mười thương, viết thư gửi lại cho nàng cầm tay. Dùi kia chẳng nặng bằng mè, dù kia chẳng mát bằng ô chàng cầm. Bây giờ thiếp gặp chàng đây, chàng cho thiếp mượn ô này thiếp đi. Dù em ngủ cho rồi, chị ra buồng cửi chị ngồi quay tơ. Năm nay tơ kén được mùa, chị xin thầy mẹ mua cho mấy đồng. Dù em hãy nín đi, kẻo mà mẹ đánh em thì em đau. Em đau chị cũng buồn giàu, bé mồm bé miệng kêu đâu bây giờ. Sông kia có lạ chi cầu, đôi ta có lạ chi nhau mà nhìn.
say chầu say thuốc dã đi, say tình say ngãi, biết lấy chi dã trừ. Sông Ngân có chiếc thuyền rồng, chàng ơi thiếp vẫn dày công đợi chờ. Sáng nay em đi hái dâu, gặp hai anh ấy ngồi câu thạch bàn. Hai anh đứng dậy hỏi han, hỏi rằng cô ấy vội vàng đi câu. Thưa rằng bác mẹ tôi dặn, làm thân con gái chớ ăn trầu người. Sáng trăng trải chiếu hai hàng, cho anh đọc sát, cho nàng quay tơ. Quay tơ thì giữ mối tơ, dù năm bảy mối cũng chờ mối anh. Sông dài cá lội biệt tâm, phải duyên chồng vợ ngàn năm cũng chờ. Sông sâu cá lội vào bờ, phải duyên thì lấy đợi chờ nhau chi. Sáng trăng suông vằng vặc cái đêm hôm rằm, nửa đêm về sáng trăng bằng ngọn tre. Anh chót yêu em, yêu chọn một bề, để em thơ thẩn ngồi kề cái bóng ông trăng. Cái sự tình này ai thấu cho trăng, để em ngồi tựa cái bóng ông trăng chịu sầu. Cái gánh tương tư một nhịp đôi ba cầu, bắc nam đôi ngả em chịu sầu đôi ba nơi. Con chim khôn chết mệt về mồi, nó kêu réo rắt ghẹo người tình chung. Hai chúng ta vẫn viết sợi tơ hồng, thật thà cũng thể lái trâu, yêu nhau cũng thể nàng dâu mẹ chồng. Trăm năm ai chớ bỏ ai, chỉ thêu nên gấm, sắt mài nên kim. Thương em anh biết để đâu, để vào tay áo lâu lâu lại dòm. Trăng rằm đã tỏ lại tròn, củ lang đất cát đã ngon lại bùi. Em gặp anh đây đã khỏe lại vui, tam tứ sầu giải hết, mặt tươi như thường. Trèo lên cây bưởi hái hoa, bước xuống vườn cà hái nụ tầm xuân. Nụ tầm xuân nở ra cánh biếc, em có chồng rồi anh tiếc lắm thay. Ba đồng một mớ trầu cay, sao anh chẳng hỏi những ngày còn không. Bây giờ em đã có chồng, như chim vào lồng, như cá cắn câu. Cá cắn câu biết đâu mà gỡ, chim vào lồng biết thủa nào ra. Thò tay mà ngắt ngọn ngò, thương em đứt ruột giả dò ngó lơ. Tình thương quán cũng như nhà, lều tranh có nghĩa hơn tòa ngói cao. Tình anh như nước dâng cao, tình em như giải lụa đào tẩm hương. Thương anh bụng sát tận da, anh thì không biết tưởng là đói cơm. Thương em anh cũng muốn thương, anh thì không biết tưởng là đói cơm. Thương em anh cũng muốn thương, nước thì muốn chảy nhưng mương chưa đào. Em về lo liệu thế nào để cho nước chảy lọt vào trong mương. Trầu vàng nhá lẫn cau xanh, duyên em sánh với tình anh tuyệt vời. Thân em như củ ấu gai, ruột trong thì trắng, vỏ ngoài thì đen. Ai ơi, nếm thử mà xem, nếm ra mới biết rằng em ngọt bùi. Tay cầm nắm muối quả mơ, mơ chua muối mặn ta chờ đợi nhau. Tới đây đầu lạ sau quen, bóng trăng là nghĩa, ngọn đèn là duyên. Thà rằng chiếu lác có đôi, chẳng hơn chăn gấm lẻ loi một mình. Thuyền chài, thuyền lái, thuyền câu, biết thuyền nhân ngãi nơi đâu mà tìm. Thương nhau tạc một chữ tình, trăm năm thề quyết bạn mình có nhau. Thương thương nhớ nhớ sầu sầu, cơm ăn nọ được lấy trầu ngậm hơi. Thương nhau gặp khúc sông vơi, khó khăn gian hiểm chẳng rời thủy chung. Thương mình chẳng biết cho, cầm bằng gánh nặng mà dò đường trơn. Trăng bao nhiêu tuổi trăng già, núi bao nhiêu tuổi gọi là núi non. Xin ai tính cuộc vuông tròn, dò sao cho đến ngọn nguồn khúc sông. Trăm năm đá nát vàng phai, dù ai thêu phượng vẽ rồng mặc ai. Trăm năm lòng gắn dạ ghi, nào ai thay nút đổi khuy cũng đừng. Trách ai ăn giấy bỏ bìa, khi thương thương vội, khi lìa lìa xa. Ta tắm ao ta, dù trong dù đục, ao nhà vẫn hơn. Tay nâng chén muối đĩa gừng, gừng cay muối mặn xin đừng quên nhau.
tay tiên rót chén rượu đào, đổ đi thì tiếc, uống vào thì say. Chẳng chè chẳng chén sao cay, chẳng thương chẳng nhớ sao hay đi tìm. Tìm em như thể tìm chim, chim bay bể bắc, anh tìm bể đông. Thiếp như cam quýt bưởi bồng, đắng the ngoài vỏ, trong lòng ngọt thanh. Thân em như hạt mưa rào, hạt rơi xuống giếng, hạt vào vườn hoa. Thân em như hạt mưa xa, hạt vào đài cát, hạt ra ruộng cày. Thủng thỉnh mà lượm hoa rơi, lượm cho có chí hơn người trèo cao. Thân em như thể bèo trôi, sóng dập gió rồi biết tựa vào đâu. Thân em như thể trái chanh, lắt lẻo trên cành nhiều kẻ ước ao. Thân em như tấm lụa đào, dám đâu xé lẻ vuông nào cho ai. Thấy anh như thấy mặt trời, chói chang khó ngó, trao lời khó trao. Tiếc thay cái giếng nước trong, để cho bèo tấm, bèo ong lọt vào. Tóc đến lưng vừa chừng em bới, để chi dài bối rối dạ anh. Thuyền ai trôi nước, cho tôi lướt cùng. Chiều đã về trời đất mung lung, phải duyên thì xích lại, cho đỡ não nùng tiếng thương. Trời một vùng đêm dài không hạn, mượn gió chiều gửi bạn ngàn sông. Thân em là gái chưa chồng, tư duyên có chắc như dòng nước không. Thuyền về đại lược, duyên ngược kim long, đến đây là chỗ rẽ của lòng, gặp nhau còn biết trên sông bến nào. Tóc em dài em cài hoa lý, miệng em cười có ý em thương. Trăm năm đành lỗi hẹn hò, cây đa bến cũ con đò khác đưa. Trăng bao nhiêu tuổi trăng già, núi bao nhiêu tuổi núi gọi là núi non. Xin ai tính cuộc vuông tròn, dò sao cho đến ngọn nguồn lạch sông. Trầu cay bởi tạo vôi nồng, yêu em bởi tại má hồng kết duyên. Trầu này trầu quế trầu hồi, trầu loan trầu phượng trầu tôi trầu mình. Trầu này trầu tính trầu tình, trầu nhân trầu ngãi trầu mình trầu ta. Trầu này tem tối hôm qua, giấu cha giấu mẹ đem ra mời chàng. Trầu này không phải trầu hàng, không bùa không thuốc sao chàng không ăn. Hay là chê khó chê khăn, xin chàng đứng lại mà ăn miếng trầu. Trèo lên cây khế nửa ngày, ai làm chia xót lòng này khế ơi. Mặt trăng sánh với mặt trời, sao hôm sánh với sao mai trăng tràng. Mình ơi có nhớ ta chăng, ta như sao vượt chờ trăng giữa trời. Trời sinh con mắt là gương, người ghét ngó ít người thương ngó hoài. Trúc sinh trúc mọc đầu đình, em sinh em đứng một mình cũng sinh. Trải bao gian khổ không sờn, muôn đời con vẫn nhớ ơn mẹ hiền. Trầu xanh cau trắng chay vàng, cơi trầu bít bạc thiếp mời chàng ăn chung. Tình thương quán cũng như nhà, lều tranh có nghĩa hơn tòa ngói cao. Trời mưa gió rét kìn kìn, đắp đôi giải yếm hơn nghìn chăn bông. Trên trời có đám mây xanh, ở giữa mây trắng xung quanh mây vàng. Ước gì anh lấy được nàng, để anh mua gạch bát chàng về xây. Xây dọc rồi lại xây ngang, xây hồ bán nguyệt cho nàng rửa chân. Có rửa thì rửa chân tay, chớ rửa lông mày chết cá ao anh. Trăm năm hội ngộ tình cờ, đàn cầm anh gậy câu thơ anh đề. Muốn cho thuận nẻo đi về, anh sang làm rể em về làm dâu. Số giàu lấy khó cũng giàu, số nghèo chín đụn mười châu cũng nghèo. Phải duyên phải kiếp thì theo, khuyên em chớ nghĩ giàu nghèo làm chi. Tầm ơi say đắm nơi đâu, mà tầm bỏ nghĩa cành dâu không nhìn. Tưởng giếng sâu anh nối sợi dây dài, hay đâu giếng cạn tiếc hoài sợi dây. Trăm năm để lỗi hẹn hò, cây đa bến cũ con đò khác đưa. Trăng thanh nguyệt dạng mái đình, chén son chưa cạn sao tình đã quên. Trồng tre sao nỡ bẻ tre,
để cho tre lớn kết bè đưa dâu. Trông trăng mà hẹn với trời, soi gương mà thẹn với người trong gương. Thời giờ ngựa chạy tên bay, hết trưa lại tối, hết ngày lại đêm. Đông qua xuân lại đến liền, hè về rực rỡ, êm đềm thu sang. Giờ con chăm học, chăm làm, thì mai sau sẽ giỏi giang giúp đời. Nước nhà mong đợi con ơi, hãy luôn ghi nhớ những lời thầy khuyên. Trăm năm trăm tuổi trăm chồng, hễ ai có bạc thì bồng trên tay. Trăm năm trăm tuổi trăm chồng, phải duyên thì lấy, chẳng ông tơ hồng nào xe. Trên rừng băm sáu thứ chim, thiếu gì loan phượng đi tìm quạ khoang. Quạ khoang có của có công, tuy rằng loan phượng nhưng không có gì. Tiếc con gái khôn lấy thằng chồng dại, tiếc bông hoa nhài cắm bãi cứt trâu. Tiếc ông lao anh đào ao thả cá, năm bảy tháng trường họ lạ vô câu. Trăng lu bì bởi áng mây, đôi ta cách trở vì dây tơ hồng. Thiếp xa chàng như rồng nọ xa mây, như con trèo bẹo xa cây măng vòi. Kiếm nơi cha thảo mẹ hiền, gửi thân khuya sớm bạc tiền không ham. Trời mưa ướt lá đài bi, con mẹ xót xót gì con dâu. Thiệt như lời nói đó không, hay là thuốc đắng rượu nồng mau phai. Từ khi em về làm dâu thì anh dặn bảo trước sau mọi lời. Mẹ già dữ lắm em ơi, nhịn ăn nhịn mặc nhịn lời mẹ cha. Nhịn cho nên cửa nên nhà, nên kèo nên cột nên nhà tầm vông. Nhịn cho nên vợ nên chồng, thì em coi sóc lấy trong cửa nhà. Đi chợ thì chớ ăn quà, về chợ thì chớ dề già ở trưa. Dù ai bảo đợi bảo chờ, thì em nói dối con thơ em về. Thương anh thì cũng muốn thương, sợ chuông cát nóng sợ đường đá dăm. Cát nóng anh cõng em đi, đá dăm ăn lặt can gì em lo. Tôm càng lột vỏ bỏ đuôi, giã gạo cho trắng mà nuôi mẹ già. Ta yêu mình lắm, ta thắm mình phai, xin đừng ăn ở ra hai tấm lòng. Mặc người bẻ lái ngăn sông, đôi ta cứ giữ tấm lòng có phai. Xin chàng chớ có nghe ai, chả trong tháng chạp thì ngoài tháng giêng. Thương nhau chẳng quản gần xa, cầu không tay vịn cũng lần mà sang. Thân em như lọn nhang trầm, có cha không mẹ muôn phần cậy anh. Thương cha thương mẹ có hồi, thương anh như đọt nước sôi đổ đầy. Thấy anh em cũng muốn chào, sợ lòng bác mẹ cây cao lá dài. Thiếp chờ chàng ba bốn năm ni, thiếp chờ không thấy bạn, thiếp phải ra đi lấy chồng. Thương nhau gặp lúc sông vơi, khó khăn giam hiểm chẳng rời thủy chung. Như trên anh thảo mấy lời, nhạn ơi xin gửi tới người tri âm. Xa xôi anh có lời thăm, thăm em đôi chữ châu trần định chưa. Thương ai ai có giữ lời, chiếu chăn để đó ngậm ngùi ngóng trông. Chiếu kia nửa trải nửa mong, chăn đơn nửa đắp nửa phòng đợi ai. Trầu cau đắt lắm anh ơi, anh ăn biếu thuốc cầm hơi đỡ buồn. Thương anh vô giá quá chừng, trèo non quên mệt ngậm gừng quên cay. Nhác trông thấy bóng anh đây, ăn chín lạng ớt ngọt ngay như đường. Thương thương nhớ nhớ sầu sầu, một ngày ba bận ra cầu đứng trông. Thấy người Nam Bắc Tây Đông, thấy người thiên hạ mà không thấy chàng. Tình thân kẻ đấy người đây, đã xe chỉ thắm đừng lay cánh sầu. Yêu nhau xin nhớ lời nhau, chơi hoa thì phải giữ màu cho hoa. Tuy rằng anh ở nhà anh, hồn hoa vất vưởng chung quanh nhà nàng. Trầu không vôi ắt là trầu nhạt, cau không hạt ắt miếng cau già. Mình không lấy tay ắt là mình thiệt, ta không lấy mình ta biết lấy ai. Tối qua trăng sáng trăng mờ, em đi gánh nước tình cờ gặp anh. Vào vườn hái quả rau xanh, bổ ra làm sáu,
mời anh xơi chầu. Chầu này têm những vôi tàu, ở giữa đệm quế dưới dầu thơm cay. Chiều anh xơi miếng chầu này, dù mặn dù nhạt, dù cay dù nồng, dù chẳng nên vợ nên chồng, thì anh cũng biết tấm lòng cho em. Chầu say vương vất vân mộng, nhìn môi em thắm đỏ khiến trong lòng anh say. Trách cha trách mẹ nhà chàng, cầm cân chẳng biết là vàng hay thau. Thực vàng chẳng phải thau đâu, đừng đem thử lửa mà đau lòng vàng. Trách người mà ở trên đời, thủy chung có bấy nhiêu lời không xong, làm cho lòng lại thẹn lòng. Một sông nước chảy đôi dòng sao đang, một con chim khôn đôi kẻ bón mồi, một người nhan sắc mấy người tình nhân. Thân em như cây thầu đâu, ngoài tươi trong héo giữa sầu tương tư. Từ ngày ăn phải miếng chầu, miệng ăn môi đỏ dạ sầu tương tư. Vì người tôi phải viết thư, nhờ con chim nhạn đưa thư cho người. Thư rằng em chẳng có ai, trên nghiên dưới mực, cửa cài chữ sen. Ngẫm duyên kỳ ngộ tương phùng, lứa đôi có đẹp bằng tương như. Cầu hoàng một khúc lẳng lơ, Trác Văn quân luống ngẩn ngơ lòng sầu. Vì đâu nên lấy được nhau, nếu không duyên nợ có đâu thế này. Đôi ta nay gặp nhau đây, ba sinh âu hẳn nợ nần chẳng không. Xin chàng hãy quyết đành lòng, nâng khăn sửa túi má hồng tựa nương, họa may thau lộn với vàng. Nón mợ buộc hai quai, nón ta giữ lấy quai, trùng chiềng mô được nữa, mô trùng chiềng được nữa. Thuyền ai róc rách bên ngòi, hay thuyền chú lái bẻ sòi nhuộm thâm. Hôm qua em mất cành sòi, hôm nay em bắt được người khăn thâm. Tiết mùa thu sang lạnh, tiết mùa hạ nắng hồng, em không được nằm chung, chút hơi ai nặng nhẹ, chút hơi chồng nặng nhẹ. Thầy mẹ em lại tưởng, tưởng bạc nén với tiền chum, đưa thịt lại cho hùm, không bằng giày vô đó, nọ bằng giày vô đó. Ước gì bướm được gần hoa, ước gì mình sánh với ta hỡi mình, ước gì tính sánh với tình, ước gì nhách bích cành quỳnh thành đôi, ước gì lan huệ đâm chồi, ước gì quân tử sánh người thuyền quyên, ước gì nguyện được như nguyền, ước gì chỉ thắm xe duyên tơ đào, ước gì cầu bắc trên ao, ước gì đông liễu tây đào giao hoan, ước gì giải yếm em rào, để em buộc lấy những hai anh chàng, ước gì sông rộng một gang, bắc cầu giải yếm để chàng sang chơi, ước gì anh hóa ra hoa, để em nâng lấy rồi mà anh cài khăn, ước gì anh hóa ra chăn, để cho em đắp, em lăn, em nằm, ước gì anh hóa ra gương, để cho em cứ ngày thường em soi, ước gì anh hóa ra cơi, để cho em đựng rau tươi trầu vàng, ước gì anh hóa ra dưa, để em đem tắm nước mưa chậu đồng, ước gì em hóa ra rơi, bay đi bay lại trên nơi anh nằm, ước gì ăn ở một nhà, ra vào đụng chạm kẻo mà nhớ thương, rượu nằm trong nhạo chờ nem, anh nằm trong phòng vắng chờ em một mình, ước gì cho bắc hợp đông, cho chim loan phượng ngô đồng sánh đôi, ước gì cho quế sánh hồi, ước gì ta sánh được người văn nhân, ước gì ta ở một nhà, chung cha chung mẹ chung bà chung ông, ban ngày chung việc ngoài đồng, ban đêm chung bóng chung phòng chung hơi, ước gì có lưới đóng đình, để em quay lấy anh xin mang về, nhớ khi lá thắm huê đề, về thời lại nhớ chẳng về được đâu, ước gì đào vợ mận chồng, đào thương mận nhớ não nùng đôi bên, vì đào nên mận chẳng quên, vì đào nên mận ngậm phiền nhớ mong, vì đào nên mận long đong, xin đào chớ a ta lòng bắc nam. Vào vườn chảy quả cau con, anh thấy em giòn muốn kết nhân duyên, hai má có hai đồng tiền, càng nom càng đẹp, càng nhìn càng ưa. Anh đà có vợ con chưa,
mà anh ăn nói gió đưa ngọt ngào. Mẹ già anh ở nơi nào để em tình vào hầu hạ thay anh. Vầng trăng ai sẻ làm đôi, đường trần ai vẽ ngược xuôi hỡi chàng. Đưa nhau một bước lên đàng, cỏ xanh hai dãy mấy hàng châu xa. Vườn em đất tốt trồng cau, cho anh trồng ghé bụi trầu một bên. Vợ chồng đầu gối má kề, lòng nào mà bỏ mà về sao đang. Hồ về chân lại đá ngang, về sao cho dứt cho đang mà về. Vì sông nên phải lụy đò, vì chiều tối phải lụy cô bán hàng. Vì tình nên phải đa mang, vì duyên thiết biết quê chàng ở đây. Vì tình anh phải đi đêm, ngã năm bảy cái đất vẫn êm như giường. Vì trưng ăn miếng trầu anh, cho nên má đỏ tóc xanh đến giờ. Vì chàng thiết phải đi đêm, đã tối như mực lại thêm mưa rào. Vì ai cho thiếp võ vàng, vì chàng tư lự hoa tàn nhị rơi. Cực lòng thiếp lắm chàng ơi, biết rằng lên ngược xuống xuôi đàng nào. Vợ chồng ăn miếng trầu cay, phải đâu khách lạ mà kiếm khay xà cừ. Vợ chồng là nghĩa tào khang, xuống khe bắt ốc lên ngàn hái rau. Vợ anh có tính hay ghen, anh đừng lấp lửng chơi đèn hai tim. Vai mang khăn gói sang sông, cúi đầu lại mẹ thương chồng phải theo. Thuyền bỗng giờ lái về đông, con đi theo chồng để mẹ cho ai. Mẹ già đã có con trai, phận con là gái dám sai chữ tòng. Chỉ thề nước biển non xanh, theo nhau cho trọn tử sinh cũng đành. Trời cao bể rộng mênh mông, ở sao cho trọn tấm tình phu thê. Chót đã ngọc ước vàng thề, dẫu rằng cách trở sơn khê cũ liều. Xa xôi dịch lại cho gần, làm thân con nhện mấy lần vương tơ. Chuồn chuồn mắc phải tơ vương, nào ai quấn quýt thì thương nhau cùng. Xấu chuông tốt cá em ơi, tốt chuông mà chẳng có nơi cá nằm. Xa xôi em chớ ngại ngùng, xa người xa tiếng nhưng lòng không xa. Xưa kia ăn đâu ở đâu, bây giờ có bí chê bầu rằng hôi. Xa xôi cách mấy quãng đồng, để em bỏ việc bỏ công đi tìm. Yêu nhau con mắt liếc qua, kẻo chúng bạn biết kẻo cha mẹ ngờ. Yêu nhau cởi áo cho nhau, về nhà mẹ hỏi qua cầu gió bay. Yêu nhau chẳng lọ chiếu giường, dẫu rằng tàu lá che xương cũng tình. Yêu nhau tâm trí hao mòn, yêu nhau đến thác vẫn còn yêu nhau. Yêu nhau thì ném bã trầu, ghét nhau đếm đá vỡ đầu nhau ra. Yêu nhau cho vẹn cho tròn, kẻo mai thẹn với nước non ở đời. Thà rằng thác xuống giếng khơi, còn hơn sống ở trên đời xa nhau. Trên đây là 1.200 câu ca dao dân ca về tình cảm gia đình. Xin cảm ơn quý vị khán thính giả đã lắng nghe.